Chương 4. Bong bóng vỡ. Sau này, một số nhà đầu tư đã khám phá ra cách xoay chuyển tình thế ở phố Wall để lấy lại khoản tiền đã mất trong danh mục đầu tư của mình. Họ muốn công bằng được thực thi. Đầu tiên, mọi việc diễn ra bình thường, nhưng cùng với sự phát triển lên đến cực điểm của những vụ bê bối, các nhà đầu tư bắt đầu phản đối. Những kẻ hèn hạ đã làm nhiều việc xấu xa mà lại không bị trừng trị. Họ hét lên: Ủy ban chứng khoán, viết tắt là SEC, đâu rồi? FBI đâu rồi? Ai đó phải làm gì đi chứ? Cuối cùng, các nhà cầm quyền cũng bắt giữ những tên vô lại của các tập đoàn lớn của Mỹ và phố Wall. Các luật kế toán được xem xét kỹ lưỡng hơn. Họ đặt ra những nguyên tắc chỉ đạo mới cho các chuyên viên phân tích, tư vấn của thị trường chứng khoán. Một số người bị bắt giữ. John Girard và hai con trai của ông là Timothy và Michael, thành viên ban giám đốc hãng truyền thông Adelphia, bị cách chức vào ngày 24 tháng 7 năm 2002. Scott Sullivan, CFO của Qualcomm và giám đốc cao cấp David Mayers, cũng như CEO Denis Koloski của Tyco, tất cả họ đều phải chịu một kết cục giống nhau. Các nhà đầu tư reo hò vui vẻ. Thật không may cho các nạn nhân, những hành động của chính phủ vẫn quá ít ỏi và mù màng. Những người bị hại đầu tiên đã bị cướp mất hàng tỷ đô la, và không một nhà chức trách nào có thể đền bù được những thiệt hại đó. Với các hãng môi giới ở phố Wall, những hành động đó lại là quá nhiều và quá sớm. Khoản phí IPO giảm từ 51,5 tỷ đô la vào năm 2000 xuống còn 8,4 tỷ đô la vào quý 1 năm 2002, giảm 84%. Lợi nhuận của Merrill Lynch giảm còn 85% trong năm 2001. Lợi nhuận cũng sụt giảm ở Morgan Stanley, Lehman Brothers and Goldman Sachs. Đây là thời điểm họ cần nhiều lợi tức nhất. Các nhà làm luật và công chứng đã tấn công vào bản chất của chiến lược mở rộng thị trường và những nghiên cứu sai lầm của các công ty. Ở một vài công ty lớn, tình hình thậm chí còn xấu hơn nhiều. Các số liệu kế toán bị sửa đổi, các khoản nợ lớn bị che giấu trong sổ sách của các công ty con ở nước ngoài, và còn rất nhiều khoản lỗ bị phủ lên bằng bảng lợi nhuận dự kiến trong quỹ lương hưu của nhân viên. Bây giờ, các quy định đã bắt đầu thay đổi. Rõ ràng là thời kỳ trì trệ mang lại thuận lợi cho họ trong những năm 1990, nay đã trở thành thòng lọng treo cổ họ vào những năm 2000. UCBS là ví dụ điển hình cho những sự kiện xảy ra sau đó. Sự trở lại của các kiểm toán viên. Vài tháng sau cuộc gặp đầu tiên với các tư vấn viên, CEO của UCBS thấy họ còn tiến hành một cuộc gặp tương tự với một công ty khác. Chúng tôi là kiểm toán viên, không phải là tư vấn viên. Một tay khôn khéo trả lời. Chúng tôi muốn đưa ra một vài câu hỏi về tình hình tài chính thực tế của UCBS. Ngay lập tức, Paul Johnson giơ tay lên phản đối. Đợi chút, tôi đã biết tất cả. Chúng hoàn toàn hợp pháp. Các kiểm toán viên lén lút nhìn nhau và sau đó một người trả lời. Trong bề ngoài thì có thể như vậy, nhưng thực tế thì không. Ví dụ, hãy tận dụng những mối quan hệ hợp tác và các chi nhánh. Đừng nói với tôi những lý thuyết đó nữa, Johnston phản đối. Các hãng tên tuổi khác mà tôi biết có đến hàng trăm trụ sở và chi nhánh. Nếu so sánh với họ thì chúng ta chỉ là một công ty quá nhỏ bé. Chúng ta chỉ sở hữu chưa đến 49% vốn của mỗi chi nhánh. Đó là lý do tôi tập trung toàn bộ số vốn mình vào một công ty. Liệu đó có phải là quy định không? Đúng, nhưng nó chỉ là một phần của quy định mà thôi. Quy định chỉ ra rằng nếu ngài có thể quản lý tốt các chi nhánh công ty thì số vốn ít không còn là vấn đề. Thậm chí nếu ngài chỉ có 1% vốn thì ngài cũng có thể củng cố công ty của mình. Những công ty mà ngài nhắc tới như Tyco, Enron, vân vân đều thuê một nhóm luật sư lớn để tạo ra sự hợp pháp hóa về hình thức. Công ty ngài thậm chí còn chưa làm được điều đó. Làm sáng tỏ sự gian dối trong lương hưu. Như thường lệ, các kiểm toán viên xem xét một lượt bản sao các bảng tính lớn trong máy tính và tập trung chú ý vào bảng dự kiến lương hưu cho người lao động. Giám đốc điều hành hít một hơi dài.
Ông ta biết điều gì sắp xảy ra. Ngay từ đầu, ông ta đã cảm thấy lo sợ và càng ngày nỗi lo sợ càng tăng. Tôi không cần phải nhắc lại với anh chứ, ông ta nói với một tay kiểm toán viên. Anh đã nói rằng thị trường cổ phiếu tăng vào cuối những năm 1990 đã tạo nên một đống vàng chưa từng có cho UCBS, và bây giờ thị trường cổ phiếu sụt giá vào đầu những năm 2000. Thì hũ vàng anh nói đến giờ chỉ còn là đống than chì, và nó là đòn chí tử làm suy giảm lợi nhuận của chúng tôi trong những năm tới. Năm 2000, ông tiếp tục, thị trường sụt giảm mạnh kéo theo sự thâm hụt quỹ lương hưu và chúng ta đã cố tình lờ đi. Nhưng đến năm 2001, thị trường lại tiếp tục sụt giảm và chúng ta vẫn tiếp tục lờ đi. Tuy nhiên, hiện tại thị trường vẫn đang suy giảm và chúng ta không thể lờ nó thêm nữa. Chúng ta phải thừa nhận sự thâm hụt này. Đúng, chúng ta có thể kéo dài tình trạng này thêm một thời gian, nhưng nếu thị trường suy giảm hơn nữa, giọng ông kéo dài, gợi mở về một hậu quả khủng khiếp. Johnston chỉ có thể nghĩ được một lời bào chữa. UCBS cũng chỉ là một trong hàng trăm công ty chịu ảnh hưởng từ sự suy sụp thị trường chứng khoán. Ông ta nghĩ rằng có thể, chỉ là có thể, các nhà đầu tư không muốn giao dịch với UCBS. Vì vậy, sau nửa tiếng, cuộc thảo luận lại quay trở về tình trạng khủng hoảng tiền trợ cấp đang lan rộng trên toàn quốc. Theo điều tra của hãng Thomson Reuters, tại 500 công ty của Mỹ, 87% cho biết tiền lương hưu của họ được thanh toán đầy đủ vào đầu những năm 2000. Đến đầu năm 2002, khi chỉ số S&P 500 giảm 20%, thì con số này giảm xuống chỉ còn 37%. Tổng thâm hụt của 234 công ty có chương trình hưu trí quyền lợi xác định trước thuộc S&P 500 lên đến hơn 78 tỷ đô la. Nhưng ngay cả con số khổng lồ này cũng đã là dựa trên những nhận định hết sức lạc quan về thị trường và nền kinh tế. General Motors là một ví dụ. Năm 1999, tiền trợ cấp của GM có khoảng thặng dư 4,5 tỷ đô la, nhưng đến cuối năm 2001, GM lâm vào tình trạng khủng hoảng với mức thâm hụt trong quỹ lương là 12,6 tỷ đô la. Ford cũng đã đi từ số tiền dư 8,2 tỷ đô la năm 1999 đến sự thâm hụt 2,4 tỷ đô la. Năm 1999, hãng Delta Airlines có khoản dư nhỏ trong quỹ lương hưu là 148 triệu đô la, nhưng đến năm 2001 đã thâm hụt tới 2,3 tỷ đô la. Thông thường, khi các công ty tính toán tổng quỹ lương hưu trong danh mục vốn đầu tư, họ luôn cố gắng làm sai lệch các khoản nợ tiềm tàng bằng 3 cách. 1. Họ đương nhiên cho rằng thị trường chứng khoán sẽ được bù lại trong những năm tới, kể cả khi không có bằng chứng nào chứng minh cho sự phục hồi đó. 2. Họ luôn tin vào sự phát triển vững chắc của nền kinh tế, thậm chí ngay cả khi thực tế là nó có khả năng suy thoái. 3. Họ tin chắc những khoản đầu tư lớn sẽ quay trở lại, trong khi thực tế thì điều đó quá xa vời. Họ luôn sống ở thế giới trong mơ mà không ai đánh thức nổi. Nhưng khi những giấc mơ biến đi như cơn gió thoảng và thực tế hiện ra trên giấy tờ, thì đó là lúc bắt đầu chuỗi ngày địa ngục. Họ phải đối diện với những món nợ khổng lồ phải thanh toán. Khi mọi việc đổ vỡ, những con số được đưa ra quả là có tin. 2/3 các công ty trong S&P 500 nợ lương hưu của nhân viên. 13 công ty khác thâm hụt quỹ trợ cấp lương hưu hơn 1 tỷ đô la. General Motors 12,7 tỷ đô la, Exxon 7,2 tỷ, Ford 2,5 tỷ, Delphi 2,4 tỷ, Delta Airlines 2,4 tỷ, United Technologies 2,3 tỷ, AMR 1,9 tỷ, Pfizer 1,3 tỷ, Procter & Gamble 1,1 tỷ. 4 công ty có mức thâm hụt 1 tỷ đô la là Chevron, Texaco, Pharmacia, Goodyear, Raytheon, và 32 công ty có mức thâm hụt hơn nửa tỷ đô la, hơn 100 công ty có mức thâm hụt 100 triệu đô la hoặc hơn. Cách che giấu của các kiểm toán viên. Cuộc họp giữa Johnson với các kiểm toán viên kết thúc trong sự tranh luận gay gắt.
Các kiểm toán viên muốn UCBS sửa chữa sai lầm và ngay lập tức bắt tay vào việc điều chỉnh trên quy mô rộng để có thể kiếm được lợi nhuận, nhưng Johnston lại muốn hoãn kế hoạch đó. Ông hiểu rõ những ý kiến tranh luận của họ và thậm chí còn đồng ý với hầu hết những ý kiến đó, nhưng ông chưa sẵn sàng đặt cược cho kế hoạch tài chính đó. Ông vội vã quay trở lại bàn làm việc của mình, trong khi người thư ký nhanh chóng nói liên lạc cho ông nói chuyện với giám đốc công ty kiểm toán. Đầu tiên, các nhân viên tư vấn của ông đến và nói cho chúng tôi biết cần phải làm gì, làm như thế nào và tại sao tất cả đều hoàn toàn hợp pháp. Johnston quát lên với những lời lẽ chua cay. Nhưng mấy tháng sau, các kiểm toán viên của ông lại quay lại và nói với chúng tôi rằng mọi thứ mà các nhân viên tư vấn nói đều là sai lầm. Còn bây giờ đến lượt tôi nói với ông rằng, trừ phi ông triệu tập các kiểm toán viên của ông về hoặc cho qua tất cả sổ sách của chúng tôi, nếu không thì hãy nói lời tạm biệt với khoản tiền phí tư vấn béo bở đi. Vì vậy, ngay cả khi các kiểm toán viên không thể khắc phục những vấn đề tài chính, thì hành động duy nhất họ làm cũng chỉ là ghi chú lại các thông tin vào hồ sơ. Trong bản ghi chép, họ quy trách nhiệm ngụy tạo sổ sách kế toán thuộc về ban giám đốc và đặt ra những vấn đề nghi vấn. Nhưng sau đó, các bản ghi chép đó được xếp vào kho lưu trữ hồ sơ và không ai quan tâm đến nó nữa. Trong khi đó, trong bản báo cáo chính thức gửi cho các cổ đông, các kiểm toán viên này lại thực hiện một chiến lược hoàn toàn khác biệt. Họ cấp cho UCBS một giấy chứng nhận tình hình tài chính hiện tại của công ty như sau. Mọi tờ giấy và chứng từ của công ty đều hợp lệ. Họ không hề đả động đến những số liệu thực tế. Trách nhiệm của họ là phải sửa chữa những sai lầm và cảnh báo cộng đồng. Đúng, nhưng đó không phải là điều khiến họ bận tâm. Họ có thể bị tố cáo vì những hành động gian lận, đi ngược lại sự kỳ vọng và ủy thác của mọi người. Đúng, nhưng điều đó cũng không khiến họ bận tâm. Các kiểm toán viên có thể dễ dàng bỏ qua nghĩa vụ và trách nhiệm của mình để thực hiện những hành vi che giấu tội lỗi. Một ví dụ thực tế trong một vụ kiện lớn của SEC, tổ chức Waste Management quản lý chất thải đã bị nêu tên vì những trò bịp bợm trong sổ sách kế toán nhằm che giấu 1.7 tỷ đô la chi phí từ năm 1992 đến năm 1997. Trong đó, hai giám đốc cấp cao phải có trách nhiệm bồi hoàn 28.4 triệu đô la. Trước đó, khi tiến hành điều tra, các kiểm toán viên đã phát hiện ra những vấn đề rắc rối ở công ty này. Nhưng khi ban giám đốc công ty lờ đi những kiến nghị của họ, thì họ cũng cho qua chuyện này. Hầu như các kiểm toán viên luôn thất bại trong việc cảnh báo những rắc rối tài chính. Đầu năm 2002, hãng truyền hình cáp khổng lồ Adelphia Communications đã công khai khoản nợ 2.3 tỷ đô la chưa từng được công bố trong các bản quyết toán trước đây. Các nhà đầu tư cảm thấy bất lực khi chứng kiến giá cổ phiếu giảm từ 25 đô la vào ngày 11 tháng 3 xuống còn 11.83 đô la vào ngày 2 tháng 4. Sự sụt giảm này khiến tài khoản của họ bị thiệt hại quá nửa chỉ trong 3 tuần. Chỉ một năm trước khi sự việc bị vạch trần, các kiểm toán viên ở Deloitte & Touche đã cấp giấy chứng nhận đảm bảo tính hợp pháp của các hoạt động của công ty này. Đến ngày 25 tháng 6, những vụ bê bối tài chính của Adelphia đã chính thức đẩy các nhà đầu tư rơi vào phá sản hoàn toàn. Giữa năm 2002, Cipros tuyên bố sẽ giải trình lại về khoản thu nhập 2 tỷ đô la năm 1997 và đồng ý thanh toán cho SEC khoản phạt 10 triệu đô la, một khoản phạt lớn nhất thuộc kiểu này từ trước đến nay. Mới 13 tháng trước đó, các kiểm toán viên KPMG đã cấp cho họ báo cáo xác nhận tình hình tài chính vững mạnh. Enron, Qualcomm và ít nhất là 29 tập đoàn khác đều dính líu đến việc có được những báo cáo xác nhận tình hình tài chính từ các kiểm toán viên không lâu trước khi những rắc rối tài chính bị phanh phui. Chúng đều là những công ty lớn, có tên tuổi và có khả năng chi phối thị trường với tổng giá trị lên đến 1.800 tỷ đô la. Tuy nhiên, đó chỉ là bề nổi của tảng băng trôi. Vẫn còn nhiều công ty đang tìm cách che giấu những mánh khóe hoặc hợp pháp hóa sổ sách. Rõ ràng là những thủ thuật kế toán không chỉ được giới hạn ở một số trường hợp mang tính điển hình,
và nhiều người biết đến như Enron và WorldCom. Nó đã trở thành một dịch bệnh lan tràn khắp nước Mỹ. Nó cũng không chỉ giới hạn ở Arthur Andersen, công ty kiểm toán đầu tiên bị kết án gian lận. Việc phê duyệt các nghi vấn tài chính đã trở thành một việc thông thường trong quy trình hoàn tất thủ tục và hồ sơ đánh giá tài chính của các công ty ở cả 5 hãng kiểm toán lớn nhất nước Mỹ. Không chỉ có Arthur Andersen mà còn cả Deloitte & Touche, Young, KPMG and PricewaterhouseCoopers. Các hãng này đều phải chịu trách nhiệm cho những sai lệch trong sổ sách kế toán của các công ty trên. Đương nhiên, nếu sai phạm tài chính này không đáng kể, các kiểm toán viên sẽ không phải chịu trách nhiệm vì không nhận thấy vấn đề. Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp, sự thiếu nhất quán giữa sổ sách và thực tế lớn đến nỗi mọi sự điều chỉnh sau đó chỉ càng làm giảm khoản lợi nhuận thu được cũng như giá trị cổ phiếu của công ty. Vì vậy, khó có thể tin được rằng những người có trách nhiệm kiểm tra kỹ lưỡng tình hình kế toán của công ty lại là những người che giấu các vụ bê bối đó cho đến ngày nó được đưa ra ánh sáng. Giải pháp của chính phủ, cách khắc phục bề ngoài. Trong suốt những năm cuối của thập niên 1990, Arthur Levitt, nguyên chủ tịch Ủy ban chứng khoán SEC, đã cố gắng sửa chữa những sai lầm trên. Trước Quốc hội, ông đưa ra kiến nghị cần phải có sự tách bạch rõ ràng giữa công việc của đội ngũ tư vấn viên và kiểm toán viên, nhưng Quốc hội Mỹ đã gạt đi mà không để ý tới kiến nghị đó. Cuối cùng, năm 2002, Quốc hội Mỹ đã thông qua dự luật cải cách tình hình tài chính công và bảo vệ các nhà đầu tư, nhằm gây khó khăn cho các công ty trong việc chỉnh sửa sổ sách. Luật mới này là một bước đi đúng đắn nhưng vẫn không thể khắc phục được tình trạng thực tế. Nó không giúp tách bạch hoàn toàn giữa công việc tư vấn và kiểm toán, một cách thức để giải quyết vấn đề. Nó không loại bỏ được động cơ làm giàu của các CEO, do đó họ vẫn tiếp tục sử dụng những mánh khóe gian lận trong thị trường chứng khoán. Nó cũng không xóa bỏ được những xung đột sâu rộng về lợi nhuận ở phố Wall. Thậm chí nó còn không đề cập nguy cơ tài chính nghiêm trọng nhất, đó là những thủ thuật với quỹ lương hưu của nhân viên. Trong khi đó, Ủy ban chứng khoán cũng cố gắng giải quyết những trục trặc của hệ thống kiểm toán quốc gia bằng cách yêu cầu CEO của hàng trăm công ty lớn lấy tư cách cá nhân để chứng nhận rằng những bản tuyên bố tài chính của họ là đúng và xác thực. Đó là một hành động tốt, nhưng nó đã quên mất mục tiêu cơ bản là tìm ra những mánh khóe nhằm hợp pháp hóa sổ sách kế toán của các công ty. Chương 5. Túi đồ trang điểm trị giá 17.000 đô la. Đã quá 2 giờ sáng nhưng Paul E. Johnston, CEO của UCBS, vẫn không tài nào ngủ được. Liệu có phải do các lỗ hổng, sai sót trong hệ thống tài chính kế toán của công ty khiến ông phải băn khoăn suy nghĩ? Không hẳn như thế, vì trong vài tháng qua, ông đã biết cách giải quyết những vấn đề này. Hay đó là do ông quá lo sợ về việc công ty không có khả năng chi trả những hóa đơn đến hạn? Không đúng, vì đó cũng không phải là vấn đề ông có thể xử lý được. Điều đang thật sự dai dứt trong thâm tâm ông là những lời của cô con gái trong cuộc nói chuyện điện thoại vài giờ trước. Cô đi thẳng vào vấn đề. Những tin đồn đó có phải là sự thật không hả cha? Cô muốn biết rõ sự thật. Thật sự thì đang có chuyện gì xảy ra vậy cha? Nhưng khi ông cất tiếng nói thì cô lại ngắt lời ông và từ chối nghe bất cứ thông tin nào. Cô cũng tiết lộ rằng mình đã mua cổ phiếu của UCBS nhưng lại không nói rõ đã mua bao nhiêu, và cố gắng nhấn mạnh rằng đó không phải là một khoản đầu tư lớn. Tuy nhiên, Johnston hiểu rằng số tiền đó cũng khá lớn. Lấy hết can đảm, lần đầu tiên trong nhiều năm qua, ông nhận thấy mình đang làm điều mà mình đã thề là sẽ ngăn ngừa hết sức có thể, đó là nói chuyện trực tiếp với một cổ đông. Nhưng thật quái oăm, vì ông đang phải làm việc đó, và người đó lại chẳng phải ai khác, lại chính là con gái của ông. Nhiều ngày sau, Johnston không tài nào ngủ được. Ông có thể tưởng tượng thấy con gái mình ngồi ở hàng ghế đầu trong hội nghị cổ đông hàng năm, lo lắng chờ đợi bài phát biểu của ông. Hoặc ông cũng có thể tưởng tượng ra ánh mắt nhìn đầy trách móc của con rể. Không tài nào ngủ được, ông mở kênh CNN và các kênh tin tức khác. Cứ tối đến, lo lắng lại dâng lên trong lòng. Ngày qua ngày,
Ngay trên trang nhất, ông có thể nhìn thấy bạn bè hay các đối thủ của mình bị còng tay và bắt đi. Ông luôn lo lắng tìm đọc những dòng tin trên tờ New York Times Online. Wacom thú nhận rằng công ty này đã giấu nhẹm các khoản chi tiêu và thổi phồng dòng tiền mặt của công ty lên tới 3.8 tỷ đô la. Theo Andrew Ross Shopkin, theo tờ báo New York Times ngày 26 tháng 2 năm 2002, tối qua, Wacom, hãng vận tải đường dài lớn thứ hai quốc gia, thừa nhận đã khai man dòng tiền mặt của công ty lên tới hơn 3.8 tỷ đô la trong suốt 5 quý gần đây, và đây được coi là một trong những trường hợp làm giả sổ sách doanh nghiệp lớn nhất. Tổng giá trị của Wacom từng đạt mức cao nhất là 115.3 tỷ đô la vào tháng 6 năm 1999, khi giá cổ phiếu của công ty này lên đến mức 62 đô la. Nhưng giờ đây, tổng trị giá của Wacom chỉ còn dưới 1 tỷ đô la. Trước khi sự việc được vạch trần, cổ phiếu của công ty này đã giảm hơn 94% trong năm. Giờ đây, nó giảm xuống còn 26 xu sau vài giờ giao dịch đêm qua. Công bố do SEC đưa ra vào sáng sớm hôm nay cho biết những sai sót tài chính này là vụ việc đầu tiên, chưa từng có tiền lệ trong giới chứng khoán trước đây. Vài ngày sau đó, một bài báo khác lại khiến ông phải rùng mình. Tên tuổi của các CEO và thành viên ban quản trị Wacom được đăng ở vị trí nổi bật nhất. Tên tuổi cùng tất cả dữ liệu về những khoản tiền họ đã kiếm được từ việc bán cổ phiếu đều được phơi bày. Thậm chí, khi giá cổ phiếu giảm, họ vẫn tiếp tục khuyên mọi người mua, và việc đó đã gây ra vụ gian lận tài chính lớn nhất trong lịch sử thế giới. Ngay trên mặt báo là ảnh của Paul Roberts, chủ tịch hội đồng quản trị, người đã bán cổ phiếu của mình với giá 22.8 triệu đô la. Tiếp đến là Scott Sullivan, CFO của công ty, với 44.2 triệu đô la. Trent Belgrove, cựu chủ tịch hội đồng quản trị với giá 24.7 triệu đô la. Và Ronald Taylor, nguyên CEO của MCI, có được 21.8 triệu đô la. CEO John Seymour thậm chí còn kiếm được nhiều hơn, 87.3 triệu đô la. Và Lauren Stucker, thành viên của hội đồng quản trị, là vượt trội hơn cả. Ông ta dễ dàng thu về 110.8 triệu đô la. Các nhà đầu tư cũng nhanh chóng nhận ra những thủ đoạn làm giàu bất chính của Wacom, trong khi đang phải chịu sức ép từ việc kinh doanh thua lỗ. Do vậy, họ rất muốn những kẻ vô lại này bị bỏ tù. Họ muốn thấy sự trừng phạt. Hai cựu quan chức của Wacom bị buộc tội vì những hành vi gian lận. Theo Kurt Achenworth, thời báo New York Times vào ngày 2 tháng 8 năm 2002, hôm qua, hai cựu CEO của tập đoàn viễn thông quốc tế khổng lồ Wacom cũng đã bị buộc tội do thực hiện sự gian lận sổ sách lên tới hàng tỷ đô la. Việc gian lận sổ sách đã giúp họ che đậy những khoản lỗ khổng lồ, nhưng cuối cùng chính nó lại đẩy họ đến tình trạng phá sản. 7 giờ sáng hôm sau, cơ quan FBI ở hạ Manhattan đã tiến hành bắt giữ Scott Sullivan, nguyên CEO, và David Mayer, nguyên kiểm soát viên của Wacom. Sau đó, họ bị giải đến tòa án liên bang để tiến hành xét xử. Hàng đêm, sau khi tất cả các nhân viên đã ra về, Johnston mệt mỏi thả người xuống chiếc ghế sofa bọc da trong phòng làm việc, chộp lấy chiếc điều khiển TV, bồn chồn tìm kiếm các tên tin tức từ CNN, Fox, MSNBC và nhiều kênh tin tức khác nữa. Ngày càng nhiều người quen của ông xuất hiện trên màn hình, bị cảnh sát dẫn giải, hứng chịu những lời cáo buộc giận dữ, lê bước trong sự tủi nhục để rồi bị kết án và ngồi tù. Ngoài ra, còn có tin tức về David Duquesne, kiểm toán viên hàng đầu tại Arthur Andersen, cũng bị buộc tội vi phạm pháp luật, biện hộ cho những hành vi sai trái. Tiếp đến là Scott Sullivan, nguyên tổng giám đốc tài chính, và David Myers, nguyên kiểm soát viên của Wacom, đều bị buộc tội gian lận và làm giảm trị giá cổ phiếu. Và Samuel Russell, nguyên CEO của tập đoàn Imclone, cũng đã bị buộc tội vì giao dịch nội gián. Một tin tức khác cũng đập vào tai Johnston. John Rira, 78 tuổi, người sáng lập kiêm CEO của Adelphia, cùng hai con trai đã bị cơ quan liên bang bắt giữ lúc 6 giờ sáng hôm qua
tại căn hộ ở Manhattan, khu Upper East Side. Những người này bị buộc tội đã sử dụng tiền của công ty một cách bất hợp pháp, từ những khoản cho vay cá nhân cho đến mua cổ phiếu, xây dựng sân golf trị giá 13 triệu đô la, tổ chức những chuyến du lịch xa xỉ tới châu Phi, và việc CEO của các công ty lớn đang phải đối mặt với cảnh tù tội không còn là chuyện hiếm mà đã trở nên phổ biến trong nhiều tháng gần đây. Hôm qua, Samuel Workshop, nguyên CEO của hãng công nghệ sinh học Imclone, đã bị bắt tại nhà riêng ở Manhattan và bị buộc tội dính líu đến giao dịch chứng khoán ngầm. Spicer tiến hành khởi kiện đối với 5 CEO thuộc lĩnh vực viễn thông vì các khoản thu cá nhân bất chính, trong đó có CEO của WorldCom là Bernard Ebbers, CEO của USA Micros và Glass Micros, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của West Philip, Andres, CEO của West, Joseph Natrio, cộng thêm cả nhà sáng lập kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Metro Media Fiber Networks là Stephen Garofalo. Dennis Kozlowski, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm CEO tập đoàn Tyco, vừa chính thức bị buộc tội. Vào 4 giờ sáng ngày 18 tháng 9 năm 2002, Johnson một lần nữa giật mình khi đọc tờ New York Times Online và thấy bài báo dưới đây. Thông tin chi tiết về số phận các giám đốc điều hành của tập đoàn Tyco. Tập đoàn quốc tế Tyco International là nơi nhiều nhà lãnh đạo hàng đầu bị buộc tội phá hoại công ty. Hôm qua, mạng lưới lừa đảo và tư lợi bất chính đã bị vạch trần, và danh sách này bao gồm toàn bộ đội ngũ quản lý công ty. Báo cáo của Tyco chỉ ra rằng nguyên CEO của công ty là Dennis Kozlowski, với lối sống hám danh lợi và chi tiêu hoang phí, đã bí mật lấy hàng chục triệu đô la tiền cho vay của các giám đốc điều hành. Kozlowski đã phớt lờ ban giám đốc và không cần sự đồng ý của họ để đưa 56 triệu đô la cho 51 nhà quản lý của Tyco, cộng thêm 39 triệu đô la để thanh toán lợi tức thuế. Và số tiền này đã được phân định rõ ràng để thanh toán các khoản mà công ty đã vay của họ. Vụ bê bối của Tyco khiến nỗi sợ hãi của Johnson càng tăng lên. Một bản danh sách dài kê khai các vật dụng cá nhân đã được CEO này mua bằng số tiền của các nhà đầu tư ủy thác cho công ty, nay được đăng tải công khai trên tờ New York Times và TV. Tiền mua bức bích họa Đức và một chiếc du thuyền 72.000 đô la, túi đồ trang điểm 17.000 đô la, chuồng chó 15.000 đô la, giỏ đựng đồ khâu vá 6.300 đô la, màn cửa phòng tắm 6.000 đô la, 2 bộ thảm, mỗi bộ là 5.960 đô la, 2 thùng rác mạ vàng, mỗi thùng là 1.650 đô la, một thùng rác trị giá 1.650 đô la, một túi đồ trang điểm trị giá 17.000 đô la. Tất cả đều được mua bằng tiền của các cổ đông. Ông không dám đọc tiếp những dòng tiết hay những thông tin mới tương tự, và ông thật sự rất lo lắng về tình hình hiện tại của mình. Ông cảm thấy sợ hãi vì có thể hình dung rõ ràng sự quay lưng lại của thị trường chứng khoán. Tên tuổi của công ty ông sẽ xuất hiện trên các bài báo với những dòng tiết lớn, và gương mặt của chính ông được đăng tải trên kênh truyền hình CNN trông thật khờ khạo. Tuy nhiên, ngay sau đó, mọi cảm giác bồn chồn lại được thay thế bằng một chút tự hào. Ông không bao giờ lấy hết khoản tiền thưởng dành cho các giám đốc điều hành do các tư vấn viên đề xuất, và việc này cũng đã được ban giám đốc tán thành. Ông cũng chưa từng một lần vượt quá giới hạn luật pháp mà các chuyên gia tư vấn đưa ra. Tuy nhiên, ông cũng tự cảm thấy tội lỗi và bị đe dọa. Ông hối hận vì đã gian lận số tiền trợ cấp lương hưu. Ông ước mình chưa từng gây áp lực cho các kiểm toán viên để họ bỏ qua những sai sót số liệu. Nếu có thể quay trở lại thời điểm này vài năm trước, thì ông có thể vạch ra một kế hoạch cho riêng mình, ngay cả nếu điều này đồng nghĩa với các hợp tác ngắn hạn và những hy sinh cá nhân, và ngay cả nếu điều này có khiến số lượng vốn huy động và giá cổ phiếu của công ty suy giảm, các nhân viên thất vọng và giảm nguồn vốn đầu tư của các cổ đông. Và khi đem ra so sánh, thì sự sáng suốt, khả năng kiểm soát, lòng tự trọng về lâu dài có thể khiến những vấn đề đó chẳng có gì đáng nói.
Cú sốc cuối cùng mà ông gặp phải là vợ ông cho biết vợ chồng Linda, con gái ông, cũng bị mất số tiền trong vụ đầu tư này. Họ đã đầu tư 80.000 đô la vào cổ phiếu UCBS và mất 75% số tiền ngay cả trước khi những tin tức xấu bị lọt ra ngoài. Họ còn phải gánh chịu thêm một khoản thua lỗ nữa khi đầu tư 80.000 đô la vào cổ phiếu viễn thông của Global Crossing West and Wacom. Vợ ông cho biết, ngoại trừ ngôi nhà, Linda và Raphael đã gần như khánh kiệt. Chính lời nói ấy khiến ông nghĩ mình là kẻ gián tiếp gây nên những hậu quả đó. Vợ ông còn nói thêm, nếu lần này chúng cũng lại từ chối các khoản tiền giúp đỡ thì có lẽ chúng sẽ lại phải lấy khoản tiền học ít ỏi của bọn trẻ để sử dụng và chúng sẽ chẳng còn một xu. Johnston gục người xuống. Vài ngày rồi, vài tuần trôi qua, vị CEO của UCBS đã phải chịu đựng những lời chỉ trích. Ông phải tự đấu tranh với bản thân. Lúc đầu là cố gắng bác bỏ, sau đó là tự thừa nhận lỗi lầm của mình khi đã làm tiêu tan cuộc sống của hàng nghìn nhà đầu tư. Và bước cuối cùng cũng là bước khó khăn nhất, đó là cố gắng lấy lại sự thanh thản trong tâm hồn và biến những cảm xúc đó thành hành động thiết thực. Ông run rẩy phác thảo các mốc thời gian để bắt đầu quá trình xua đuổi những bóng ma đang ám ảnh mình. Ông sẽ thay đổi, và đó là những thay đổi lớn trong hệ thống, chiến lược và cả văn hóa doanh nghiệp. Ông chợt nhớ đến một số CEO như Warren Buffett từng áp dụng chính sách loại bỏ việc thưởng các quyền chọn cho ban giám đốc từ rất lâu. Trong một buổi hội thảo của Ủy ban Bảo vệ lòng tin cộng đồng và các doanh nghiệp tư nhân tổ chức ở New York, ông ngồi ở hàng ghế sau cùng với Buffett, Powell, Walker, cựu chủ tịch Fed và vài người khác. Họ đã cùng đề xuất một cuộc cải cách triệt để cho các tập đoàn lớn của Mỹ. Cụ thể là việc công khai số lượng cổ phiếu bán ra của ban giám đốc, coi các quyền chọn mua của cổ phiếu cũng như các khoản chi tiêu phải có sự đồng ý của cổ đông trước khi quyền chọn mua cổ phiếu được định giá lại. Việc bán cổ phiếu của các ủy viên hội đồng quản trị phải được tiến hành chặt chẽ và có yêu cầu khoảng thời gian lâu hơn. Ông muốn tham gia nhóm các nhà lãnh đạo doanh nghiệp này để được báo chí và công chúng coi là người tiên phong trong công cuộc cải cách doanh nghiệp. Hơn thế nữa, ông còn muốn hướng tới mục đích cao hơn là không phải nhìn thấy tên mình xuất hiện trong những bài báo như trên. Và như vậy, ông vẫn có thể lấy lại danh tiếng của mình. Tuy nhiên, để cứu được UCBS thì đã quá trễ. Nợ nần và giảm phát. Nhiều khó khăn của UCBS không chỉ giới hạn trong các vấn đề kế toán, sổ sách đơn thuần. Nếu không, công ty đã có thể thực hiện điều chỉnh kịp thời. Các cổ đông cũng có thể điều chỉnh mức giảm cổ phiếu xuống còn 30% hoặc 40%, nhưng những rắc rối kế toán chỉ là phần nổi của tảng băng trôi. Vấn đề chính là UCBS đã bị kẹt lại giữa khoản nợ đến kỳ phải trả và sự giảm phát, sự sụt giảm giá cả các mặt hàng chính của công ty. Nếu UCBS không rơi vào cảnh nợ nần thì nó vẫn còn tồn tại và có thể thanh toán hết các khoản nợ với khoản tiền mặt từ doanh thu. Ngoài ra, công ty cũng có thể vay nợ từ người này để thanh toán cho người kia. Nếu không phải vì sự giảm phát, sự sụt giảm lượng hàng bán ra và giá thành sản phẩm, thì UCBS đã có thể xoay sở được. Nếu sa thải hàng chục nghìn nhân công, bán đi hàng trăm công ty con và công ty liên doanh, và thậm chí bị suy giảm chỉ còn là một công ty chế tạo quy mô nhỏ như mới khởi đầu thì cũng không sao. Nhưng không, hai áp lực nợ nần và giảm phát lại xảy ra cùng lúc đối với UCBS. Từ nay đến cuối năm, UCBS phải thanh toán khoản nợ 1 tỷ đô la và các thương phiếu đến hạn. Cũng trong thời gian đó, công ty không hề có hy vọng kiếm được đủ tiền để thanh toán các khoản nợ này. Thực tế, 3 ngành cơ bản có ảnh hưởng mạnh mẽ tới UCBS là PC, viễn thông và mạng không dây cũng đang lâm vào tình trạng khủng hoảng. Đối với nền công nghiệp sản xuất PC, Johnston đã đọc được một bài báo của Goldman Sachs về sự kết hợp các phương tiện báo chí. Tiến hành khảo sát 100 CIO trong danh sách Fortune 1000, Goldman nhận thấy một thực tế là hơn một nửa nhà lãnh đạo đều mong muốn có thể giảm chi tiêu xuống dưới mức ngân quỹ dành cho IT. Chỉ có 8% trong số họ đang tiến hành nâng cấp hệ thống máy tính.
và 44% trong số đó trì hoãn việc nâng cấp máy tính sang năm sau. Johnston gửi bài báo đó cho Phó Tổng Giám đốc phụ trách bán hàng để xem ý kiến của ông như thế nào. Ngày hôm sau bữa ăn trưa, ngài Phó Tổng Giám đốc nói, doanh thu từ mặt hàng PC của chúng ta đang sụt giảm. Hãy nhìn vào bảng số liệu bán hàng mà chúng ta có được. Doanh thu liên tục giảm trong vòng 5 quý. Thật khủng khiếp. Mỗi khi chúng ta cho rằng thị trường máy tính đã chạm đáy thì nó lại sụt giảm một lần nữa. Không ai muốn nâng cấp máy tính nữa. Tôi không thể đổ lỗi cho họ. Máy tính của tôi ít nhất cũng nhanh hơn gấp 10 lần so với tốc độ mà tôi cần. Vậy tôi sẽ làm gì với một chiếc máy tính thậm chí còn có tốc độ nhanh hơn gấp 10 lần so với chiếc máy tính hiện tại của tôi? Điều đó đã quá rõ ràng. Johnston vẫn lặng thinh, cố tỏ vẻ lạc quan. Ngài bi quan quá đấy, hãy nhìn nhận mặt tích cực của vấn đề đi. Ngài Phó Tổng Giám đốc nhún vai và cười. Ông cho rằng tôi bi quan. Vậy tôi sẽ chỉ cho ông thấy phân tích của Brian Dremer, chuyên gia của Runner DataWest. Ông ta nói, mọi thứ đang ngày càng trở nên tồi tệ. Đây là kết quả tệ nhất từ quý 3 năm ngoái và là thời điểm ảm đạm nhất trong một năm đầy tối tăm. Những lời nói đó chả phải cũng đúng với tình hình kinh doanh mặt hàng PC của chúng ta hay sao? Vậy hãy bàn về ngành viễn thông. Ồ không, đừng bắt tôi phải nói đến vấn đề này. Nhưng thôi được, nếu ông đã nài. Thực tế cho thấy những người họ hàng viễn thông sẽ rất sung sướng đổi chỗ cho những người kinh doanh PC. Chắc chắn vậy. Có thể hiện nay việc kinh doanh PC đang rơi vào hố, nhưng việc kinh doanh lĩnh vực viễn thông thậm chí còn đang bị hút vào cái hố khổng lồ của những khoản nợ, những khoản chi tiêu vượt mức và thậm chí cả những hành động phi pháp. Chắc ngài cũng biết về vụ phá sản của Robo-Browsing, Qualcomm và có lẽ sắp tới là West. Nhưng ngài có biết rằng chỉ từ năm 2000 đến 2002, có tới 82 công ty viễn thông đã nộp đơn xin phá sản không? Ngài có nhận ra rằng có quá nhiều doanh nghiệp trong ngành viễn thông đang đứng bên bờ vực sụp đổ tài chính, và chính điều đó có thể làm tê liệt nhiều lĩnh vực chủ chốt trong ngành kinh tế Mỹ không? Tình hình tồi tệ đến vậy sao? Còn tệ hơn thế ấy chứ. Thế còn công ty con chuyên về thiết bị di động của chúng ta thì sao? Vị CEO vẫn giả vờ hỏi. Ngành di động hiện nay như đang ở trong một vụ va chạm với 5 chiếc ô tô đâm sầm vào nhau trên đường cao tốc vậy. Những người điều hành bộ phận di động của chúng ta luôn tự cho rằng mình là người thông minh, và họ đã chi hàng tỷ đô la vào những thứ gọi là làn sóng thứ ba. Những thứ này có thể hữu ích đối với thể loại phim khoa học viễn tưởng hoặc kỷ nguyên kỹ thuật nào đó trong tương lai. Còn bây giờ, chúng chỉ là một trong những thứ cồng kềnh đắt tiền nhất mà lại không có ích gì lắm trong lịch sử nhân loại. Công ty con chuyên về công nghệ không dây của chúng ta đã đánh liều, bỏ ra gần 1.4 tỷ đô la chỉ để đổi lấy một mẫu nhỏ của chiếc bánh. Ông có muốn nghe về con số các công ty trên thế giới đã chi cho những thứ thuộc về công nghệ 3G không? Đây nhé, chỉ riêng hãng Telecom ở châu Âu là 260 tỷ đô la, tại Mỹ là 1.000 tỷ đô la, nhưng tổng lợi nhuận thu về từ các khoản đầu tư này lại là con số không, một con số không to đùng tròn chỉnh. Trước đây, vị CEO từng nghe tới những con số này từ các nguồn khác nhau. Đó là lý do tại sao tôi khuyến khích họ nên tập trung kinh doanh điện thoại di động tốc độ chậm thông thường. Ông nói, nức cờ hay đấy, nhưng doanh thu mảng này cũng đang cạn đi rồi. Có quá nhiều nhà sản xuất tung ra quá nhiều các mẫu sản phẩm khác nhau với những mức giá cạnh tranh gay gắt. Có quá nhiều các nhà cung cấp dịch vụ, quá nhiều các mạng chồng chéo lên nhau, có quá nhiều các khoản thỏa thuận và giao kèo mua bán. Đó chính là những dấu hiệu của cuộc khủng hoảng thừa quy mô toàn thế giới. Đó là lý do tại sao 6 nhà cung cấp dịch vụ trên toàn nước Mỹ lại cắt giảm sử dụng vốn tới hơn 20% trong quý đầu tiên của năm 2002. Đó là lý do tại sao Nokia và Ericsson lại yếu đi. Đó cũng là lý do tại sao nên bán công ty con này trước khi quá muộn. Johnston với vẻ mặt lạnh lùng chăm chú nhìn ngài Phó Tổng Giám đốc trong giây lát. Ông không chắc liệu có nên thú nhận những mối lo ngại trong lòng mình về công ty hay không. Điều đó khiến ông cảm thấy xấu hổ. Hay là nên cố giữ một vẻ phản biện cứng rắn, như khi nói chuyện với các chuyên gia phố Wall.
Cuối cùng, ông quyết định kết hợp cả hai cách. Tôi công nhận rằng chúng ta đã mắc những sai lầm nghiêm trọng trong lĩnh vực công nghệ cao. Tôi cũng công nhận rằng chúng ta đã không dừng lại và tự đặt ra những câu hỏi cơ bản nhất như: công ty này có thu được lợi nhuận không? Công ty này có các tài sản hữu hình có thực không? Nhưng đó là một phần của trạng thái ung dung mà. Chúng ta có bị đuổi kịp không? Tất nhiên là có. Tuy nhiên, may thay, chúng ta lại là một công ty đa dạng hóa và... Ngài Phó Tổng Giám đốc ngắt lời, lắc đầu. Tôi chỉ có một câu hỏi thôi. Ngài hỏi đi, Johnston đáp. Người ta nói rằng cuộc suy thoái năm ngoái là ngắn và nhẹ nhàng thôi, đúng không? Đúng. Người ta nói rằng hiện chúng ta đang trong giai đoạn phục hồi, có phải không? Phải. Vậy thì nếu chúng ta gặp phải quá nhiều vấn đề, nếu hầu hết mọi người trong ngành của chúng ta đều gặp phải quá nhiều vấn đề trên toàn thế giới, thậm chí cả trong giai đoạn phục hồi, khi đó ông có thể nói cho tôi biết điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta lại rơi vào một cuộc suy thoái ở mức trung bình không? Ông có thể cho tôi biết điều gì sẽ xảy ra nếu, lạy Chúa, chúng ta rơi vào một cuộc suy thoái trầm trọng hoặc kéo dài? Cuộc gặp mặt kết thúc và Johnston không biết nên làm gì tiếp theo. Ông cảm thấy mình giống như một kẻ nghiện rượu đang cố tìm khoảng thời gian đúng đắn để tới cuộc họp của câu lạc bộ dành cho những người cai nghiện rượu. Nhưng cuối cùng ông cũng thực hiện được bước đầu tiên. Ông gọi điện cho các nhân viên kiểm toán xin lỗi họ về bất kỳ sự khinh thị nào mà ông đã thể hiện hoặc ngụ ý trong cuộc họp lần trước về quá trình kiểm toán. Ngoài ra, ông đã làm một điều mà từ trước đến nay chưa từng làm. Ông triệu tập các nhân viên tư vấn và kiểm toán tới cùng một cuộc họp vào cùng lúc. Khi mọi người đã tập hợp đông đủ, ông đề nghị một cuộc nghiên cứu nội bộ bao quát mọi ngóc ngách của thủ đoạn kế toán, các quyền chọn và khoản thanh toán dành cho đội ngũ điều hành, các công ty con, các quỹ lương hưu, các chứng khoán phái sinh. Khi nhận được báo cáo, ông triệu tập ngay một cuộc họp báo với các chuyên gia phố Wall, lần này là công khai theo quy định mới của SEC. Sau đó, khi bình luận trong một buổi phỏng vấn trên kênh CNBC, một chuyên gia đã miêu tả cuộc họp đó như sau: tôi cảm thấy mình giống như vị linh mục trong phòng xưng tội, lắng nghe bản kinh cầu nguyện dài về những tội lỗi của công ty, từng thứ một, từng việc một. Vị CEO đó đã nói cho chúng tôi biết công ty họ đã làm sai những điều gì, rồi ông ấy nói về việc họ định sửa chữa những lỗi lầm đó như thế nào. Những tin tức này có gây sốc cho thị trường không? Tất nhiên là có. Không ai mãi may nghi ngờ rằng UCBS lại lấn sâu vào các vụ gian lận kế toán đến vậy. Việc này có khiến cổ phiếu của họ lao xuống dốc không? Tất nhiên là có. Nhưng nó đã xua tan đi không khí nặng nề. Nếu các nhà đầu tư có thể qua được cuộc họp ngày hôm nay, thì họ có thể vượt qua bất cứ thứ gì khác. Tuy nhiên, khả năng tồn tại về tài chính của công ty thì lại là một vấn đề khác. Không ai biết được điều đó. Bước thứ hai của Johnston là dọn dẹp. Ông vạch rõ thời gian còn lại của mình để tách rời các giao dịch chứng khoán phái sinh, bán hoặc sát nhập các công ty con và nhiều việc khác nữa. Bước thứ ba của ông, xin từ chức. Chương 6. Hãy bán các cổ phiếu này ngay bây giờ. Có một người nữa cũng xin thôi việc là Tamara Belmont. Cô thôi việc tại Harris & John và bắt đầu tìm kiếm cơ hội mới. Cô đã có 8 năm kinh nghiệm ở vị trí nhà nghiên cứu kinh tế của phố Wall. Trước đó, cô có 4 năm làm trợ giảng tại trường Đại học Columbia, dạy môn kinh tế vi mô. Cô yêu thích công việc nghiên cứu thuần túy. Cô muốn quay trở lại thế giới học thuật hoặc nghiên cứu, khắc phục mức lương thấp bằng cách viết báo hoặc diễn thuyết. Lời mời diễn thuyết đầu tiên mà cô nhận được là từ trường kinh doanh Columbia. Khán giả là một nhóm các nhà đầu tư và nhân viên của họ. Tất cả họ đều quan tâm đến học thuật và đa phần đều đang sở hữu một vài loại cổ phiếu. Đây là cơ hội đầu tiên cho Tamara công khai thú nhận những gì đã dằn vặt cô trong suốt nhiều tháng nay. Đứng trên bục phát biểu, cô bắt đầu bài diễn thuyết của mình. Tôi tới đây hôm nay để trình bày về những bí mật của cá nhân tôi nói riêng và thế giới các công ty nói chung. Và tôi đành phải để các bạn biết một sự thật rằng chúng tôi đã dối trá. Tại Enron, Qualcomm, Merrill Lynch, Arthur Andersen, chúng tôi đã lừa dối các bạn. Enron thất bại lớn nhất từng có trong lịch sử,
Chúng tôi đã dối trá về các khoản nợ, khoản lãi và các công ty con. Chúng tôi đã lừa dối các ngân hàng, các nhà môi giới. Chúng tôi đã lừa dối cổ đông và nhân viên. Chúng tôi đã lừa dối SEC, NASD, George Bush và thậm chí cả Bill Clinton. WorldCom có quy mô lớn gấp 3 lần Enron. Chúng tôi đã dối trá về số tiền 9 tỷ đô la, con số lớn nhất từng có. Tại Merrill Lynch, một hãng môi giới lớn nhất và được đánh giá cao nhất trên thế giới, có hơn 10 triệu tài khoản khách hàng. Chúng tôi đã vận hành một chiếc máy nói dối thật sự. Chúng tôi đã đều đặn đưa ra các đánh giá sai lệch cho các nhà đầu tư trên toàn thế giới một cách hiệu quả và nhanh chóng. Tại Arthur Andersen, một trong những công ty kiểm toán được đánh giá cao nhất toàn quốc, chúng tôi cũng đã lừa dối các bạn. Chúng tôi thậm chí từng bị tòa kết tội vi phạm sự công bằng vì đã lừa dối và cố gắng che đậy sự thật. Nhưng nếu các bạn tới đây ngày hôm nay và nghĩ rằng mình đã biết sự tồi tệ tột cùng của những điều dối trá của chúng tôi, thì bạn nên tỉnh táo lại và uống một chút cà phê đi. Ngoài Enron, còn ít nhất 30 công ty khác đã dối trá, và đây mới chỉ là số những công ty bị phát hiện ra cho đến lúc này. Hơn thế nữa, cứ mỗi một vụ vi phạm như Enron, lại có hàng trăm công ty khác bảo đảm rằng tất cả các mánh khóe kế toán của họ là hoàn toàn hợp pháp. Bên cạnh Merrill Lynch, còn có ít nhất 46 hãng khác của phố Wall đã lừa dối các bạn. Trong đó có hãng của chúng tôi. Các hãng này đã quảng cáo cho cổ phiếu của các công ty sắp nộp đơn phá sản, cho dù có những dấu hiệu rành rành là các công ty này sắp phá sản. Ngoài Arthur Andersen, còn có 4 công ty kiểm toán lớn khác đã lừa dối các bạn. Mỗi công ty trong số này đều có các mâu thuẫn quyền lợi như nhau, cùng là cuộc chiến gay go giữa bộ phận tư vấn và bộ phận kiểm toán. Có thể các bạn từng nghe nhiều về những trò dối trá của chúng tôi, nhưng bạn có biết chúng có thể gây nguy hiểm ra sao không? Bạn có biết chúng có thể làm tổn hại tới tương lai tài chính của gia đình bạn nhiều tới mức nào không? Lập luận cuối cùng. Linda và Raphael Tredini chắc chắn biết câu trả lời. Họ đã mất gần như toàn bộ số tiền họ có vì thị trường chứng khoán. Họ đã bán cả ngôi nhà nghỉ dưỡng mùa hè, và giờ đây thậm chí họ còn bàn về việc bán cả ngôi nhà đang ở. Tuy nhiên, đó là việc không thể, không có nơi nào tốt hơn ở đây. Hai đứa con vẫn đang học phổ thông và chỉ cách trường vài dãy nhà. Cuộc tranh luận của họ đang lên tới cao trào thì có tiếng chuông điện thoại. Đó là DuPont, nhân viên môi giới từ hãng Harris & Jones, gọi tới để đưa ra một lập luận mới mà anh ta gọi là một cơ hội đầu tư mới tuyệt vời. Anh ta biết rằng danh mục đầu tư của họ đã bị giảm sút. Vì vậy, anh ta bắt đầu một chiến thuật khác. Anh ta nói về việc lãi suất cho vay thế chấp đã giảm thế nào và việc họ có thể điều chỉnh lại lượng chi trả ra sao. Rút ra một khoản tiền mặt lớn từ khoản chênh lệch trong lãi suất thế chấp đó để đầu tư tiếp vào thị trường chứng khoán. Anh ta nói rằng tất cả mọi người đều đang làm vậy, chỉ có mỗi nhà Tredini là chưa. Gia đình nhà Tredini đang lỡ cơ hội này. Anh ta nói, cứ như thể tất cả mọi người đang bàn tán chuyện đó khắp thị trấn. Anh ta cũng thừa nhận là rõ ràng thị trường chứng khoán đã điêu đứng vài năm rồi. Nhưng điều này càng củng cố thêm lý do vì sao nên trở lại thị trường ngay bây giờ để mua được cổ phiếu ở mức giá sàn. Linda lịch sự lắng nghe và nói với anh ta rằng cô sẽ gọi lại trong vòng 24 giờ. 4 giờ sau đó, cô có mặt trong văn phòng của một nhà hoạch định tài chính tại Baltimore, bang Maryland do một người bạn giới thiệu. Nhà tư vấn. Cô tóm tắt ngắn gọn tiểu sử tài chính của cô và xin ý kiến anh ta. Tuy nhiên, trước khi tiếp tục, anh ta cho cô một số thông tin về các mức phí mà anh ta áp dụng. Dù lần tư vấn đầu tiên là miễn phí, nhưng từ các lần sau thì mức phí sẽ là 75 đô la trên giờ. Nhưng anh ta không kiếm tiền từ bất cứ thứ gì mang lại tiền hoa hồng. Anh ta không bán bảo hiểm, quỹ đầu tư hoặc bất kỳ sản phẩm đầu tư nào khác. Tất cả những gì anh ta bán là thông tin và lời khuyên. Anh ta không có động cơ nào để thúc đẩy cô tham gia bất cứ khoản đầu tư nào trừ các khoản có lợi nhất cho cô. Nếu cô muốn trả một tỷ lệ phần trăm nhỏ cho việc anh ta quản lý các tài sản của cô, thì đó lại là một lựa chọn khác. Sự lựa chọn thuộc về cô. Thật lạ lùng là, anh ta nói,
có đến 40.000 nhà tư vấn tài chính đăng ký hành nghề tại bang Maryland, nhưng chỉ có vài trăm người trong số đó là các nhà hoạch định tài chính chỉ nhận phí. Tôi là một trong số đó. Nếu chị không muốn làm việc với tôi sẽ lấy làm tiếc vì lỡ mất phần việc này, nhưng tôi có thể chỉ cho chị cách làm thế nào để tìm được các nhà hoạch định tài chính chỉ nhận phí khác quanh khu vực này. Hoặc chị có thể thuê một kế toán viên đặc biệt được đào tạo chuyên sâu về đầu tư làm chuyên gia tài chính cá nhân cho chị. Họ cũng tính phí theo giờ. Nhưng dù định làm gì, mong chị hãy đừng quay lại với bất cứ ai làm việc dựa trên tiền hoa hồng. Họ không phải là nhà tư vấn, họ chỉ là những người bán hàng được ngụy trang mà thôi. Làm thế nào mà tôi phân biệt được? Cô hỏi. Rất đơn giản. Bất kỳ ai trong ngành tài chính mà chị có quan hệ làm ăn đều có thể là người bán hàng hoặc nhà tư vấn. Nhưng không ai có thể cùng lúc đảm đương được hai vai trò đó. Những người bán hàng sẽ nói rằng họ không tính phí khi cho chị lời khuyên. Họ nói rằng lời khuyên là đi kèm theo dịch vụ hoặc đã được tính trong phí giao dịch hoặc tiền hoa hồng. Đó là một thứ cho không chết người. Thế còn các nhà tư vấn hoàn toàn khác. Các nhà tư vấn sẽ cho chị biết mức phí mà họ sẽ áp dụng với chị, sau đó thu phí và giải thích với chị họ đã tính phí những gì. Không gì có thể rõ ràng hơn. Cô nhận thấy sự suy xét này là đúng nhưng vẫn chưa chắc chắn. Liệu có các nguyên tắc đầu tư nào đã được thử nghiệm và chứng minh là đúng đắn mà không cần tới cấu trúc tính phí, hoặc không cần tới phí hoa hồng và các mâu thuẫn quyền lợi chưa? Tôi dạy môn vật lý và bất kể được trả công ra sao thì tôi cũng không thể thay đổi được. Thực tế là E hầu như luôn bằng MC bình phương. Đây không phải là thuyết tương đối mà là vấn đề lịch sử. Lấy ví dụ từ chính các khoản đầu tư của chị nhé. Chị nói rằng chị đã mất 75% vốn với một loại cổ phiếu nào đó và mất gần 100% với một số loại khác. Chị nói một nhân viên môi giới của hãng Harris & John đã giới thiệu những cổ phiếu này với chị. Thế chị có biết rằng Harris là nhà bảo lãnh chính của đa phần các cổ phiếu này không? Và khoảng 90% thu nhập của họ trong năm qua là từ các hoạt động bảo lãnh này. Linda Diner lắc đầu. Cô không hề biết. Nhưng còn Du Bois thì sao? Nhân viên môi giới ấy. Tôi đã tin tưởng anh ta. Tại sao anh ta lại nỡ? Các nhân viên môi giới được đào tạo để trở thành những chiếc máy bán hàng. Tôi tình cờ biết một vài người làm việc tại Harris. Vài người bạn của tôi làm việc ở đó. Chị có biết họ kiếm được bao nhiêu và kiếm như thế nào không? Các nhân viên môi giới của Harris, nếu bán được gần hết số cổ phiếu của các công ty ủy thác cho họ, sẽ nhận được khoản tiền thưởng hậu hĩnh lên tới hàng trăm ngàn đô la. Họ được thưởng những kỳ nghỉ trọn gói dài 3 tuần tại khu nghỉ mát 5 sao. Nhân viên môi giới tại Harris của chị chưa bao giờ kể với chị những chi tiết đó, đúng không? Tôi hiểu, nhưng đó không phải là lỗi của anh ta khi thị trường đi xuống. Đúng là không, nhưng chị hãy nhìn vào tất cả các cách thức mà anh ta có thể làm chị thiệt hại. Chị trả các khoản tiền hoa hồng cao cho dịch vụ mà chị nhận được từ túi tiền của chị. Chị đã mua các khoản đầu tư có khả năng thua lỗ hoặc mất trắng với giá cao hơn bình thường. Rồi cuối cùng chị sa lầy trong những khoản đầu tư thua lỗ. Dường như cô vẫn chưa hoàn toàn hiểu những nhận định đó. Vì vậy, nhà tư vấn đã đưa ra ví dụ so sánh. Nó giống như việc lên võ đài cùng một đô vật chuyên nghiệp vậy. Đầu tiên, anh ta tấn công chị bằng những khoản tiền hoa hồng. Sau đó, anh ta ném chị vào các khoản đầu tư tồi tệ. Và cuối cùng, anh ta ghìm chặt chị vào tấm thảm chùi chân mà không thể ngóc đầu dậy. Bài học từ câu chuyện này là đừng bao giờ hành động theo những lời khuyên miễn phí. Nhưng còn nguyên tắc đầu tư dài hạn thì sao? Cô hỏi. Ta luôn kiếm được tiền từ chứng khoán nếu biết đầu tư dài hạn. Đó là một trong các nguyên tắc chính mà tôi từng biết. Điều đó giống như việc vũ trụ không ngừng giãn nở vậy. Nhà tư vấn bật cười thân thiện. Chị thì biết về vũ trụ, còn tôi thì biết về thị trường chứng khoán. Hãy lấy thị trường giá xuống trong những năm 1929 đến 1932 làm ví dụ. Nếu chị đầu tư vào loại cổ phiếu trung bình của danh mục S&P 500 vào đỉnh của thị trường năm 1929, chị nghĩ mình sẽ mất bao nhiêu năm để trở lại điểm hòa vốn? Anh nói đi.
ít nhất là 25 năm. Tôi không biết chị bao nhiêu tuổi, còn bây giờ tôi 62 tuổi. Nếu phải đợi lâu như vậy thì đến tận 87 tuổi tôi mới có thể thu hồi lại vốn. Mà có khi lúc đấy tôi đang nằm sâu dưới lòng đất rồi cũng nên. Vì vậy, cho dù chị còn trẻ hơn tôi nhiều, liệu chị có thể đợi lâu như vậy không? Liệu các con chị có thể đợi lâu như vậy trước khi học đại học không? Và chị nghĩ liệu mình phải mất bao nhiêu năm để đuổi kịp những người đã đầu tư vào các cổ phiếu giá lên khi thị trường đi xuống, và sau đó lại dùng số tiền họ thu được để mua lại các cổ phiếu khi chúng gần chạm đáy? 50 năm? Không, có thể là không bao giờ. Chị không bao giờ đuổi kịp được họ. Tôi hiểu rồi. Chị thấy đấy, toàn bộ cái lý thuyết cổ phiếu luôn có lãi khi đầu tư dài hạn chỉ là vớ vẩn. Lý thuyết này giả định rằng chỉ mua cổ phiếu vào lúc thị trường sắp bắt đầu chu kỳ tăng, trong khi trên thực tế thì chỉ có một số ít người lanh lẹ mới có thể mua cổ phiếu lúc thị trường sắp tăng, và thường cũng chỉ mua với số lượng ít. Lý thuyết này cũng giả định rằng chị không bao giờ mua cổ phiếu lúc thị trường đang ở đỉnh, trong khi thực tế thì hầu hết tiền bạc đều đổ vào thị trường khi nó gần lên đỉnh. Chị mua mớ cổ phiếu của mình khi nào? Cuối những năm 1990 phải không? Hầu hết mọi người cũng vậy. Tôi hiểu, cô nói. Cô hiểu rất rõ về những ảo tưởng sai lầm. Cô đã từng nhắc nhở các sinh viên trong phòng thí nghiệm của mình về điều này vào mỗi đầu học kỳ. Lý thuyết đó còn giả định rằng, anh ta tiếp tục, chị đã thu được lợi nhuận từ việc mua 30 cổ phiếu thuộc chỉ số Dow Jones hoặc 500 cổ phiếu S&P. Trong khi trên thực tế thì chị đã không mua chúng. Chị đã mua các cổ phiếu của UCBS, Global Crossing, Qualcomm và các cổ phiếu khác. Chị đã mua những cổ phiếu mà chúng có thể không bao giờ hồi phục được của các công ty đang có nguy cơ phá sản. Cho nên, kể cả khi thị trường hồi phục thì chị cũng chẳng thể thu hồi được gì. Ngay từ đầu, toàn bộ lập luận cho rằng thị trường chứng khoán luôn đi lên hoàn toàn không liên quan đến tình huống của chị. Cô cảm thấy giận điên người. Cô không thể tin được rằng Du Bois lại có thể lừa gạt mình như vậy, và cô cũng không thể tin rằng lại có nhiều chuyên gia phố Wall có thể dối trá đến thế. Họ làm vậy vì mục đích gì? Liệu chính bản thân họ có bị ai khác lừa gạt không, giống như cô đã bị họ lừa vậy? Mà điều này cũng chẳng quan trọng. Điều quan trọng lúc này là cô đang bế tắc và chưa tìm được lối thoát. Được, nhưng tôi phải làm gì bây giờ? Cô cố giữ vẻ bình tĩnh để hỏi. Chị đang có khoản nợ nào không? Chỉ còn khoản vay thế chấp nhà thôi. Mức lãi suất thế chấp mà chị phải trả là bao nhiêu? Khoảng 9%. Chị có đảm bảo rằng mình sẽ tự trả được khoản tiền lãi hàng tháng không? Tất nhiên chúng tôi có thể, có Chúa chứng giám. Vậy tôi hỏi chị điều này nhé. Hiện giờ chị có thể tìm được hình thức đầu tư nào hoàn toàn được bảo đảm và mang lại cho chị khoản lãi 9% không? Chị không thể, đúng vậy không? Vì nó không tồn tại, nhưng chị có thể tiết kiệm được khoảng 9% đó bằng cách trả hết hoặc trả dần khoản vay thế chấp. Và hãy nhớ điều này, 1 đồng tiết kiệm được là 1 đồng kiếm được, phải vậy không? Đúng là như vậy, nhưng mọi người đều đang khuyên chúng tôi làm điều hoàn toàn ngược lại, điều chỉnh lại lượng chi trả, rút ra bớt tiền mặt chứ không phải nộp thêm vào. Ai khuyên chị như vậy? Có phải đấy là mấy gã môi giới thế chấp ăn mức phí cao ngất không? Có phải gã môi giới chứng khoán đó lại muốn làm trò ảo thuật với số tiền của chị không? Cho dù chị không nói, thì họ chính là nguồn gốc thúc đẩy việc tái huy động vốn. Cho dù không trực tiếp khuyên chị điều đó, thì họ vẫn là người tung những lời lẽ đó ra. Sự thật là, khi tính toán lại tất cả các chi phí bỏ ra, chị có thể thấy mình đã không tiết kiệm được đến nửa số tiền mà chị nghĩ mình có thể. Nếu vẫn định làm như vậy, thì hãy chắc chắn rằng chị sẽ tiết kiệm được tiền chứ không phải là tăng thêm khoản nợ. Nhưng nếu không điều chỉnh lại lượng chi trả thì chúng tôi lấy đâu ra tiền trả hết số nợ thế chấp? Câu hỏi này đưa chúng ta tới bước tiếp theo. Hãy bán ra các cổ phiếu của chị. Hãy ngừng lại việc tự làm tổn thất lại. Hãy thoát khỏi cái thị trường địa ngục đó. Hãy giữ an toàn số tiền của chị. Rồi sau đó chúng ta có thể bắt đầu lại, giúp chị đi đúng hướng và đúng cách. Tôi không dám bảo đảm sẽ thành công, nhưng tôi có thể đảm bảo rằng sẽ không có mâu thuẫn về quyền lợi, không có điều gì chống đối lại chị. Nhưng giờ tôi không thể bán được.
Cô nhếch mép cười đau khổ. Tôi không thể chấp nhận được khoản lỗ. Thua lỗ là điều bình thường trong kinh doanh, mà chị đã lỗ rồi đấy thôi. Tôi hiểu, nhưng giả sử tôi bán bây giờ và ngày hôm sau thị trường đi lên thì sao? Tôi sẽ cảm thấy mình hoàn toàn ngốc nghếch. Tất nhiên điều đó có thể xảy ra, nhưng chị không thấy sao? Chị đang nói về công ty thua lỗ trong một thị trường đi xuống. Nếu có tiền, liệu chị có mua tiếp cổ phiếu của các công ty này không? Không đời nào. Vậy thì hãy cân nhắc kỹ về việc bán ra, bán hết đi. Mặc cho tình hình chứng khoán như thế nào, mặc cho chị đã bị thua lỗ bao nhiêu, việc bán chúng ngay bây giờ có lẽ là cách khôn ngoan hơn cả. Thực hiện việc bán ra một cách thông minh. Thế thì sáng mai tôi chỉ việc gọi điện cho tay môi giới của mình và nói dứt khoát: hãy bán hết cổ phiếu đi cho tôi à. Không, chị nên bán ra một cách thông minh. Tôi không hiểu ý anh lắm, nhưng trong trường hợp của tôi lúc này, tất cả những gì tôi đang có chỉ là vài loại cổ phiếu thôi. Chúng đang chết dần chết mòn. Tôi phát ốm và mệt mỏi khi thấy chúng xuống thê thảm. Cô ngập ngừng trong giây lát và tiếp tục. Nhưng còn một người khác trong gia đình tôi có danh mục đầu tư lớn. Ông ấy đã 90 tuổi và không được minh mẫn cho lắm. Ông ấy không thể đưa ra các quyết định như vậy nếu không được giúp đỡ. Ngoài ra, ông ấy rất bảo thủ. Có lẽ ông ấy đã sở hữu một số cổ phiếu tới 30 đến 40 năm rồi, có khi còn hơn, tôi cũng không biết nữa. Nếu đơn giản chỉ giục ông bán hết đi, thì chắc chắn ông sẽ nói với tôi rằng muốn làm vậy thì trước hết hãy bước qua sát ông. Mối quan hệ giữa ông ấy với chị là như thế nào? Linda không trả lời ngay. Mặc dù cảm thấy tin nhà tư vấn này, cô vẫn còn lưỡng lự khi nói điều gì đó liên quan tới gia đình mình. Nhưng mối quan hệ này thuộc về đàn ngoại, nên cô nghĩ rằng không sao cả. Đó là ông ngoại 91 tuổi của tôi. Được, nhà tư vấn nói. Đây là những gì chúng ta sẽ làm cho ông ấy. Bước 1. Bán ra những cổ phiếu yếu nhất tại Mỹ hiện giờ. Làm sao chúng ta xác định được đó là cổ phiếu nào? Đó là những cổ phiếu được đánh giá thấp nhất từ một nguồn tin độc lập và không thiên vị. Tôi có thể tìm các thông tin này ở đâu? Nhà tư vấn dường như hơi bối rối. Anh nói rằng hãy để dành cho các câu hỏi cho đến khi anh nêu sơ qua tất cả các bước cơ bản. Sau đó, cô có thể bổ sung thêm các chi tiết. Tôi nói tới đâu rồi nhỉ? Bước 1. Phải rồi, hãy bán ra các cổ phiếu của các công ty yếu nhất. Nếu chị định làm điều này ngay, thì tôi có một danh sách cho chị. Đây, chị thấy không? Danh sách này cung cấp cho chị tên, mã chứng khoán, sàn niêm yết và mức đánh giá của từng loại cổ phiếu. Tất cả các mã này đánh giá rằng rất dễ bị sụt giảm lãi và thậm chí phá sản. Nếu chị đang sở hữu chúng, hãy bán đi, đừng chờ đợi. Bước 2. Chị có thể đang sở hữu các cổ phiếu không nằm trong danh sách này. Lát nữa tôi sẽ đưa cho chị địa chỉ của một vài hãng đánh giá độc lập mà chị có thể liên lạc với họ để có được các thông tin cần thiết. Nếu họ đánh giá là thấp, hãy bán luôn các cổ phiếu này. Bước 3. Nhà tư vấn ngừng lại và hỏi khách hàng của mình rằng bao lâu nữa thì cô định thực hiện những việc này, trong tuần hay là tháng tới. Cô trả lời rằng cô cũng chưa biết, có thể là ngay lập tức, có thể là vài năm nữa. Thậm chí cô vẫn chưa biết ai sẽ là người đưa ra các quyết định đó, hoặc liệu nhà tư vấn có tư vấn theo từng trường hợp không. Việc đưa ra cho chị lời khuyên cụ thể thì khó hơn nhiều, anh ta thú nhận. Vào lúc chị bán, chúng ta có thể đang ở đáy thị trường hoặc thậm chí đang chuẩn bị đà đi lên. Do vậy, tôi sẽ chỉ cho chị một cách có thể giúp chị cảm thấy yên tâm ngay cả khi không có ai bên cạnh giúp đỡ. Anh ta cầm lên một tập giấy màu vàng và đưa cho cô. Cô nhìn tập giấy này và hơi nhíu mày, tỏ vẻ không biết mình sẽ phải làm gì với nó. Câu hỏi then chốt mà chị luôn cần tự hỏi là liệu có phải chúng vẫn đang ở trong thị trường đi xuống không? Chị hãy viết câu hỏi đó vào tập giấy này đi. Cô lấy bút và viết câu hỏi đó vào tập giấy. Lúc này, nhà tư vấn xoay nhẹ chiếc ghế đang ngồi để nhìn vào màn hình máy tính. Kiểm tra lại một loạt các bước, dừng lại sau mỗi bước để chờ cô viết xong. Anh ta tạo ra một biểu đồ tương đối đơn giản và in ra giấy cho cô. Biểu đồ này sẽ đưa ra cho chị câu trả lời. Nếu biểu đồ thể hiện rằng có, thị trường vẫn đang đi xuống, nghĩa là chị nên bán ngay hoặc sớm bán ra các cổ phiếu, ngay cả khi các cổ phiếu của tôi đang giảm rồi. Đúng, chẳng điều gì có thể ngăn cản chúng không tiếp tục giảm nữa.
trừ những cổ phiếu đã mất sạch giá trị. Không có điều gì mà chị có thể dựa vào để ngừng các khoản lỗ của chị khi chúng ngày càng tệ hơn. Nếu có thì thực tế các cổ phiếu đang giảm dần, nghĩa là chị đang ở trong một xu hướng giảm dài hạn, một xu hướng mà chị đã giả định, cho đến khi chứng minh được điều ngược lại. Nếu không, mọi thứ vẫn sẽ tiếp tục. Bước 4. Nếu biểu đồ này thể hiện rằng chúng ta vẫn đang ở trong thị trường đi xuống, thì chị hãy gọi điện cho nhân viên môi giới và bắt đầu bán ra. Vậy bây giờ tôi phải yêu cầu anh ta ngay lập tức bán hết mọi cổ phiếu có phải không? Chưa, đây là lúc cần đến việc bán ra một cách thông minh. Nếu là một người bán thông minh, chị sẽ cố tránh việc bán tống bán tháo. Khi thị trường đi xuống, chị quyết định bán, đồng thời lúc đó mọi người khác cũng bán ra. Vậy giải pháp là gì? Ngay lập tức bán khoảng một nửa, sau đó chờ đến khi có đợt tăng ngắn hạn và bán nốt số còn lại. Đợt tăng ngắn hạn ư? Cô hỏi. Lý tưởng mà nói, anh nói và nghĩ rằng mình đang trả lời câu hỏi của cô. Tôi muốn chị bán ra cổ phiếu trong các điều kiện thị trường có lợi. Tôi muốn chị tránh bán ra trong điều kiện hoang mang, sợ hãi hoặc thị trường đang biến động mạnh. Cô vẫn chưa thỏa mãn với câu trả lời này. Để tôi làm rõ nghĩa câu hỏi của mình thế này nhé. Trong một số ngành nhất định thuộc lĩnh vực tôi đang làm, ngắn hạn có thể có nghĩa là 1 triệu năm, trong khi đối với một số ngành khác thì dài hạn lại có thể chỉ là 1/1000 giây. Chúng tôi không thể tùy tiện sử dụng các thuật ngữ như trong thị trường chứng khoán. Vậy cái tôi cần là một định nghĩa chính xác về đợt tăng ngắn hạn. Lần này, thay vì để cô lại ghi chú tiếp, nhà tư vấn mời cô đi vòng qua bàn làm việc của mình để nhìn vào màn hình máy tính. Được, đây là bước 5, anh nói. Tôi đang sử dụng các công cụ có sẵn miễn phí trên trang web. Chị có thể mua một phần mềm phức tạp nếu chị muốn, nhưng các công cụ này cũng ổn rồi. Chị nhìn thấy không? Khi nhấn vào đây, chị sẽ có danh mục các cổ phiếu S&P 500 của năm vừa qua. Còn nếu nhấn vào chỗ này, chị sẽ có số liệu về mức biến động cổ phiếu. Nếu đường màu đen nằm dưới đường màu xanh, tôi có thể biết rằng đó là một đợt tăng ngắn hạn. Đây là lúc chị nên bắt đầu bán ra. Liệu quyết định này có tùy tiện không? Có, nhưng dù sao nó cũng áp dụng phương pháp khoa học mà chị đang tìm kiếm. Khi cô trở lại chỗ ngồi, anh ta đưa cho cô cái gì đó trông như một bản các hướng dẫn đã được chuẩn bị cho một khách hàng khác. Trên đầu bảng, ở phần các chữ in đậm, có ghi liệu có phải thị trường đang phục hồi. Nếu câu trả lời là có, anh ta tiếp tục nói chị có thể tự tin mà bán ra tất cả. Nếu câu trả lời là không, hãy bán một nửa ngay bây giờ và một nửa còn lại để bán sau. Sao? Chính xác là bao lâu sau? Hãy kiểm tra hàng ngày nếu chị muốn, ít nhất là hàng tuần. Kiểm tra như thế nào? Đây, chị nhìn vào đây. Đầu tiên là chị phải đăng nhập vào trang web này. Sau đó, hãy nhấn vào nút này để truy cập các thông tin mới nhất của thị trường. Ngay lập tức chị có thể thấy được thị trường đang trong xu thế hồi phục hay không. Nhưng hãy nhớ rằng, những nhận định này cũng có tính xác suất, không đảm bảo hoàn toàn độ chính xác. Nó chỉ trợ giúp chị thôi. Thế thôi à? Đúng vậy. À không, chờ một chút. Còn một điều này nữa, trong danh mục đầu tư của ông ngoại chị không có cổ phiếu nào có số vốn hoặc khối lượng giao dịch quá nhỏ chứ? Tôi nghĩ là không. Tốt rồi, bởi vì các cổ phiếu như vậy có thể sẽ khó bán hơn. Chị cần làm việc với nhân viên môi giới của chị để... Tôi nghĩ là mình sẽ không thuê anh ta nữa và sẽ tự đặt lệnh trên mạng. Giao dịch trên mạng cũng tốt thôi, nhưng trong những giai đoạn như thế này, chị cần có một nhân viên môi giới giúp chị thực hiện các giao dịch, đặc biệt là trong thị trường hỗn loạn và đối với các cổ phiếu có khối lượng giao dịch ít như hiện nay. Nếu có nhiều cổ phiếu, chị có thể cần đặt ra một giới hạn mức giá bán cổ phiếu tối thiểu. Đó là những việc mà bắt buộc phải có những người môi giới bằng xương bằng thịt giúp đỡ chị. Chỉ cần chị đừng để họ thuyết phục mình đừng bán hoặc đặt ra một mức giá quá cao để chị không bao giờ bán được. Khi Linda về đến nhà, cô gọi điện cho Du Bois và chấm dứt làm việc với anh ta. Sau đó cô tóm tắt lại ý chính của buổi nói chuyện với nhà tư vấn cho chồng. Chồng cô có vẻ mừng lắm.
Anh nói rằng anh chưa bao giờ cảm thấy tin tưởng vào anh chàng nhân viên môi giới của cô ngay từ đầu. Anh được dạy rằng đừng bao giờ tin các nhà môi giới, nhân viên ngân hàng hoặc bất kỳ người bán hàng nào trong lĩnh vực tài chính. Anh cảm thấy tin tưởng nhà tư vấn mới này. Còn Linda thì vẫn đang bị sốc. Em không thể tin được rằng Truboy đã lừa dối chúng ta, cô rên rỉ. Rapien đáp lại, cũng không hẳn nhằm mục đích an ủi cô. Còn những ai đang lừa dối chúng ta nữa, và họ lừa dối chúng ta những gì? Chương 7. Hãy giữ chặt túi tiền. Anh đã khuyên chúng tôi bán cổ phiếu, nhưng anh chưa nói với chúng tôi nên giữ tiền ở đâu. Linda Diner hỏi trong lần tham vấn tiếp theo với nhà tư vấn. Lúc này có cả chồng cô là Rapien đi cùng. Do vậy tôi vẫn để tạm tiền của mình trong tài khoản thuộc quỹ đầu tư của hãng môi giới chứng khoán. Tôi có nghe về các quỹ đầu tư, Rapien nói, nhưng tôi có hai vấn đề thế này. Thứ nhất, tôi không hiểu các quỹ đó là thế nào. Linda được nuôi dưỡng trong một gia đình gồm toàn những người làm về đầu tư và kinh doanh, nên cô ấy hiểu những thứ như thế. Còn tôi chỉ là một giảng viên dạy tiếng Latin. Với tôi, tiền và quỹ có khác gì nhau đâu. Hãy thứ lỗi cho tôi nhé. Nhà tư vấn quay sang nói với Linda, tôi đã quên mất không chỉ cho chị là trên bản hướng dẫn mà tôi đưa chị lần trước, nói rằng tạm giữ các khoản tiền thu được sau khi bán cổ phiếu trong một quỹ tiền cũng được. Nhưng đầu xuôi thì đuôi sẽ lọt thôi. Chị đã làm một việc đúng đắn rồi đấy. Rồi nhà tư vấn quay sang Rapien và nói thêm, trong trường hợp này, đó là một quỹ đầu tư do công ty con của hãng môi giới điều hành. Nhưng thay vì mua cổ phiếu cho anh, họ sẽ giữ nguyên số tiền này trong các khoản tiền gửi ngân hàng hoặc các giấy nợ ngắn hạn gọi là thương phiếu do các công ty lớn phát hành. Nói cách khác, anh mua các cổ phiếu của họ giống như bất kỳ quỹ đầu tư nào khác. Sau đó họ dùng số tiền của anh để cho các ngân hàng và các công ty vay với kỳ hạn rất ngắn, từ 30 đến 90 ngày. Rapien nở nụ cười rạng rỡ, thể hiện rằng anh đã hiểu câu trả lời. Nhưng anh nói rằng nhà môi giới sẽ điều hành quỹ này. Tôi không tin tưởng vào nhà môi giới. Vậy tại sao tôi phải tin vào quỹ của các nhà môi giới? Hãng môi giới chứng khoán không giữ số tiền này trong một quỹ. Ngay cả công ty quản lý quỹ tiền này cũng không giữ tiền của anh. Số tiền của anh, hoặc gọi cách khác là các khoản tiền gửi và thương phiếu, vân vân, do ngân hàng mà quỹ đó lựa chọn là đại lý trung gian nắm giữ. Ngoài ra, ngân hàng còn giữ tất cả các khoản tiền này tách biệt với các tài sản mà họ sở hữu. Vì vậy, ngay cả khi hãng môi giới hoặc công ty quản lý quỹ phá sản, thì số tiền của các bạn cũng không bị ảnh hưởng. Mà thậm chí nếu chẳng may ngân hàng phá sản, thì cũng không gây nguy hiểm đến số tiền này của anh chị. Khi Rapien trở nên vui vẻ hơn, nhà tư vấn nói, rủi ro thật sự nằm ở chỗ này. Đây chỉ là một rủi ro rất nhỏ và tinh vi, nhưng một ngày nào đó trong tương lai, nó có thể trở thành một vấn đề. Anh nhớ chứ, tôi đã nói rằng hầu hết các quỹ này mua các giấy nợ ngắn hạn do các công ty phát hành, các khoản tiền gửi ngân hàng và các loại đầu tư vào thị trường tiền tệ khác. Bây giờ giả sử một trong các công ty hoặc ngân hàng đó phá sản thì sao? Lúc đó, anh có thể bị mất khoản lãi hoặc thậm chí cả vốn gốc nữa. Mặc dù độ rủi ro là khá thấp, nhưng Linda dường như vẫn thất vọng. Cô muốn thứ gì đó an toàn hơn thế. Vậy thì chúng tôi nên đến đâu? Một ngân hàng à? Có thể, với điều kiện đó là một ngân hàng an toàn. Nhưng tôi có một lựa chọn tốt hơn cho anh chị. Hãy gửi tiền vào một quỹ chỉ chuyên về các chứng khoán của kho bạc Mỹ hoặc những thứ tương tự. Đó là tất cả những gì mà họ mua. Trái phiếu kho bạc Mỹ ngắn hạn hoặc loại giấy tờ ngắn hạn nào đó mà 100% thuộc kho bạc. Bản điều lệ của họ không cho phép họ mua bất cứ thứ gì khác. Anh ta cầm lên một cuốn sách về các khoản đầu tư an toàn từ bàn làm việc và bắt đầu lật dở qua các trang. Khi tìm thấy trang sách mình muốn, anh mở hẳn ra và đặt trước mặt đôi vợ chồng rồi chỉ vào chỗ có tựa đề bôi đậm. Không có loại đầu tư nào hoàn hảo cả, nhưng đây là các lợi thế của các quỹ chuyên về trái phiếu kho bạc, có lợi tức cạnh tranh hoặc ngang bằng với các thị trường tiền tệ khác.
Các mức phí đối với tất cả các loại giao dịch của họ thấp hơn nhiều so với các loại phí của bất kỳ ngân hàng nào. Chỉ cần có tài khoản cho tất cả mọi thứ, bạn sẽ không phải chuyển qua chuyển lại như con thoi giữa các tài khoản thanh toán và tài khoản tiết kiệm. Không có giới hạn kích cỡ của tài khoản. Bảo hiểm FDIC thậm chí không còn là vấn đề, bởi kho bạc đảm bảo về từng đồng trái phiếu. Lợi tức anh chị nhận được sẽ được trích từ các khoản thuế thu nhập của bang và địa phương. Anh chị không hề mất phí thanh toán. Anh chị không rời mắt khỏi nhà tư vấn. Gabriel nghiêng đầu như còn hoài nghi điều gì đó. Anh nói rằng không có khoản đầu tư nào là hoàn hảo cả. Vậy ý anh là gì? Đó chính là các khoản lợi tức. Từ khi Fed áp dụng tỷ lệ lãi suất quá thấp, các khoản lợi tức trở nên hoàn toàn kinh khủng. Nhưng anh thích điều gì hơn? Thua lỗ lớn hay lợi tức nhỏ? Nhiều nhà đầu tư có thể sẵn sàng đánh đổi tính mạng để có được các khoản lợi tức từ thị trường tiền tệ thay vì các khoản thua lỗ. Trái phiếu công ty. Vợ chồng Linda thích tất cả các lợi thế trên, nhưng mức lợi tức quá thấp như vậy có khả năng khiến cách đầu tư này không hiệu quả. Gabriel dường như quan tâm nhiều tới độ an toàn, còn Linda thì lại muốn tìm kiếm và theo đuổi mức lợi tức khả dĩ hơn. Việc giữ các khoản tiền trong thị trường tiền tệ chỉ là tạm thời, nếu lâu dài thì việc này dường như hơi lãng phí. Thế còn các trái phiếu công ty thì sao? Linda hỏi. Chúng có an toàn không? Không phải lúc nào cũng an toàn, nhà tư vấn trả lời. Đôi khi chúng còn rủi ro ngang với cổ phiếu phổ thông. Từ từ đã, người chồng xen vào. Tôi nghe nói nhiều về cổ phiếu và trái phiếu nhưng tôi không biết chúng khác nhau như thế nào. Đơn giản thôi, với trái phiếu công ty, anh sẽ cho công ty vay một khoản tiền thay cho việc mua cổ phiếu của họ. Thay vì trở thành một chủ sở hữu, anh sẽ trở thành người cho vay. Cho dù công ty đó làm ăn có lãi hay bị thua lỗ, họ vẫn cam kết trả cho anh một khoản lợi tức hàng năm và toàn bộ số tiền gốc vào cuối kỳ hạn, như bất kỳ khoản vay nào khác. Về bản chất, họ sẽ có số tiền của anh, còn anh sẽ nhận được một loại giấy tờ chứng chỉ trái phiếu. Trên đó ghi rằng họ nợ anh số tiền đó. Anh có thể cho tôi một ví dụ không? Được. Giả sử anh bỏ ra 10.000 đô la để mua trái phiếu của General Motors tới hạn vào năm 2028 với mức lợi tức là 6.75%. Điều này có nghĩa là anh cho GM vay một khoản tiền 10.000 đô la. GM hứa sẽ trả anh mức lợi tức 6.75 mỗi năm. Họ cũng hứa sẽ trả lại anh toàn bộ số tiền gốc vào năm 2028. Chúng tôi sẽ mua các trái phiếu trực tiếp từ GM. Không, anh chị sẽ mua qua một công ty môi giới, giống như mua cổ phiếu vậy. Và cũng như cổ phiếu, các trái phiếu có giá dao động trên thị trường trái phiếu. Nếu có quá nhiều người mua trái phiếu này thì giá của chúng sẽ tăng lên. Nếu nhiều người bán ra thì giá lại giảm xuống. Thế tại sao người ta lại muốn bán ra trái phiếu? Linda hỏi. Nhà tư vấn mỉm cười. Giả sử chị mua một trái phiếu trị giá 10.000 đô la của một công ty. Khi đó, thay vì có 10.000 đô la trong ngân hàng, chị có gì? Chỉ có một tờ giấy nhận nợ 10.000 đô la của công ty. Liệu chị có thể mang tờ giấy này đến cửa hàng đồ chơi Toys R Us và mua cho con mình chiếc xe đạp mới không? Nếu chị mất việc, chị có thể dùng giấy này để trả khoản nợ thế chấp không? Không. Cho nên, lý do đầu tiên mà người ta muốn bán một trái phiếu là vì nhu cầu, họ cần tiền. Lý do thứ hai, anh tiếp tục nói, là nỗi lo sợ. Giả sử chị mua một trái phiếu của UCBS và giả sử UCBS đang bị thua lỗ quá nhiều, nên các hãng đánh giá Moody, S&P and Fitch đã hạ mức đánh giá công ty này. Điều này có nghĩa gì? Có nghĩa là tất cả các hãng đánh giá này đều thống nhất rằng bây giờ công ty này có khả năng vỡ nợ lớn hơn trước đây và có thể không trả được số lãi hoặc số tiền gốc. Nhà tư vấn ngừng lại một chút để tìm cách trở lại vấn đề chính. Có thể anh chị không bao giờ nghĩ rằng mình không thể trả được các khoản vay thế chấp, nhưng hãy tin tôi đi, có nhiều công ty lớn lại không trả được các khoản trái phiếu của họ đấy. Và đó chính là điều gây ra nỗi lo sợ. Nếu các nhà đầu tư lo sợ công ty sắp vỡ nợ, họ sẽ bán ra. Điều này khiến giá cổ phiếu giảm xuống. Và nếu UCBS thật sự vỡ nợ thì hãy quên họ đi.
giá trị các trái phiếu của UCBS có thể giảm xuống chỉ còn 25 xu và thậm chí xuống mức không, y như cổ phiếu vậy. Trái phiếu chính là lời hứa đó, và nếu họ không giữ lời hứa thì trái phiếu của họ cũng chẳng còn giá trị gì hết. Đó chỉ là giả thuyết. Linda nói vậy và cảm thấy không thoải mái khi nghĩ về cha mình. Anh có thể cho chúng tôi một số ví dụ thực tế không? Nhà tư vấn cúi xuống để tìm một tập hồ sơ trong ngăn tủ hồ sơ phía dưới. Sau nửa phút, anh ta rút ra một tập giấy khổ lớn và đặt trước mặt cặp vợ chồng, treo khuất trang sách về các khoản đầu tư an toàn mà anh ta đã mở ra trước mắt họ chỉ vài phút trước đó. Tập giấy này thể hiện hàng trăm các loại trái phiếu và tất cả các khoản mất mát do sự sụp đổ kỹ thuật, suy thoái, khủng hoảng phá sản hoặc quản lý kém. Họ có thể thấy trái phiếu kỳ hạn 6 năm của Raytheon giảm từ 975 đô la xuống còn 450 đô la do bị hạ mức đánh giá. Họ còn thấy trái phiếu kỳ hạn 2 năm của American Airlines giảm xuống gần một nửa. Họ cũng thấy các trái phiếu của KMAX, Lucent, Polaroid, AT&T, West Communication, Electric Data System và rất nhiều hãng khác phát hành đều suy giảm giá trị sau khi bị hạ mức đánh giá. Cuối cùng, nhà tư vấn nói: "Anh chị hiểu ý tôi rồi chứ? Rất nhiều các trái phiếu này đã giảm giống y như cổ phiếu vậy." Trái phiếu chính phủ. Thế còn các trái phiếu chính phủ thì sao? Linda hỏi vặn lại. Vâng, tất nhiên, các trái phiếu an toàn nhất là các trái phiếu do kho bạc phát hành. Chúng tương tự như các chứng khoán mà các tiền tệ chuyên về kho bạc mua, chỉ khác ở chỗ chúng là các trái phiếu có kỳ hạn dài 30 năm. Thay vì việc cho một công ty vay tiền, hãy cho kho bạc Mỹ vay tiền để họ cấp tiền cho bất kỳ việc gì mà chính phủ liên bang cần chi tiêu. Mức đánh giá đối với các trái phiếu này cao hơn gấp 3 lần so với mức A và không bao giờ bị hạ mức đánh giá. Chưa bao giờ, và có thể là không bao giờ, phần lợi tức và vốn gốc của các trái phiếu này lại không được thanh toán đúng hạn. Nhưng giá thị trường của các trái phiếu kho bạc này có thể bị đi xuống không? Rapien hỏi. Có, chúng có thể đi xuống bởi yếu tố nhu cầu mà vừa nãy tôi đã nói với các anh chị. Và tất cả các trái phiếu, bất kể là trái phiếu của công ty hay của kho bạc, đều có thể đi xuống vì một lý do khác nữa. Lý do gì vậy? Tôi có thể gọi nó là yếu tố ghen tị. Gì cơ? Linda xen vào. Tôi hiểu về yếu tố nhu cầu và cả yếu tố lo sợ, nhưng còn yếu tố ghen tị là sao? Giả sử tôi đầu tư 100.000 đô la vào một loại trái phiếu của kho bạc Mỹ và sẽ nhận được khoản lợi tức cố định là 5% mỗi năm trong vòng 30 năm tới. Vậy mỗi năm tôi nhận được số tiền lợi tức là bao nhiêu? Người chồng trả lời: 5.000 đô la. Đúng vậy, nhưng nay mọi thứ lại thay đổi. Thời gian trôi qua và tỷ lệ lãi suất cứ tăng dần. Kho bạc phát hành các trái phiếu mới có mức lợi tức cao hơn nhiều, 10% mỗi năm chẳng hạn. Điều gì sẽ xảy ra? Tôi sẽ thấy ghen tị về lợi tức. Tôi ghen tị với những người mua các trái phiếu với mức lợi tức 10%. Tôi tự trách mình. Tệ thật, giá mà mình đợi thêm một chút, giá mà mình đã mua các trái phiếu mới với mức lợi tức 10% thì mình có thể kiếm được 10.000 đô la một năm thay vì 5.000 đô la rồi. Đen nhỉ? Rapien bồi thêm. Đấy, anh thấy đấy. Thế nên một ngày kia, tôi gặp anh trong vai trò một gã đi bán xe hơi cũ vậy và nói: Anh này, tôi có loại trái phiếu này rất tốt mà tôi mới mua cách đây không lâu. Với trái phiếu này, tôi được hưởng một khoản lợi tức rất khá là 5.000 đô la mỗi năm, và trái phiếu này được chính phủ Mỹ đảm bảo 100%. Nếu tôi mời như vậy, liệu anh có mua không? Rapien lập tức phản ứng lại ngay: Anh đùa đấy à, tôi dạy gì mà mua loại trái phiếu cũ với mức lợi tức 5%, trong khi tôi có thể mua ngay được loại trái phiếu mới với mức lợi tức 10% từ kho bạc và thu được số tiền gấp đôi. Bởi vì tôi sẽ bán rẻ cho anh. Rẻ như thế nào? Anh cứ ra giá đi. Rapien cân nhắc xem mức giá nào là phù hợp. Trái phiếu cũ trả 5.000 đô la mỗi năm. Còn để thu được mức 5.000 đô la này đối với loại trái phiếu mới có lợi tức 10%, thì lúc này tất cả số tiền mà anh cần đầu tư là 50.000 đô la.
Do vậy, anh cho rằng đó là mức tiền mà loại trái phiếu cũ đáng giá 50.000 đô la. Giảm một nửa nhé. Đối với tôi thì trái phiếu đó chỉ đáng giá thế thôi. Nhà tư vấn mỉm cười. Đấy, anh đã hiểu được vấn đề rồi đấy. Cái cách mà giá cả thay đổi trên thị trường mở cũng tương tự như vậy thôi. Và đó cũng là lý do tại sao giá trị thị trường đối với các loại trái phiếu đang hiện hữu lại luôn giảm, trong khi tỷ lệ lãi suất áp dụng lại tăng. Điều đó lý giải tại sao tỷ lệ lãi suất lại là mối đe dọa chính đối với những người sở hữu trái phiếu. Đối tượng nào phát hành trái phiếu không quan trọng, dù đó là một công ty nhỏ hay là một công ty được xếp hạng trong danh sách Fortune 500, dù đó là một thành phố đang gặp khó khăn trong một khu vực gặp thiên tai, hay đó là kho bạc Mỹ, thì giá trái phiếu do họ phát hành đều giảm khi tỷ lệ lãi suất tăng. Linda vẫn tỏ ra hoài nghi. Tất cả những điều này nghe có vẻ cường điệu quá. Đã từng bao giờ xảy ra những điều như vậy chưa? Ồ, có chứ. Năm 1980, các trái phiếu 10.000 đô la kỳ hạn 30 năm giảm xuống còn 5.500 đô la. Năm 1981, các trái phiếu kho bạc giảm xuống còn 4.300 đô la. Và năm 1994 là năm tồi tệ nhất trong lịch sử trái phiếu. Tất cả đều liên quan đến việc tăng tỷ lệ lãi suất. Nếu nắm giữ các trái phiếu đó cho đến khi tới hạn, rồi cuối cùng anh chị cũng sẽ thu lại được số vốn gốc. Nhưng trong khoảng thời gian đó, anh chị sẽ bị mắc kẹt với mức lợi tức thấp trong nhiều năm. Linda tỏ ra thất vọng. Cô đến đây để tìm lời khuyên xem nên mua gì. Vậy mà dường như tất cả những gì nhà tư vấn đang làm chỉ là khuyên cô không nên mua. Cô đến đây để tìm kiếm niềm hy vọng. Vậy mà tất cả những gì anh ta mang lại là gây thêm nỗi thất vọng cho cô. Anh toàn nói về những mối nguy hiểm và những thảm họa. Cô nói, đó có phải là tất cả những gì mà anh thấy? Nhà tư vấn tỏ ra đăm chiêu rồi nói khẽ, chị lại quên các quỹ tiền chuyên về kho bạc mà tôi đã nói rồi. Với các quỹ này, thu nhập của anh chị sẽ tăng ngay lập tức khi tỷ lệ lãi suất tăng. Tỷ lệ lãi suất càng tăng, anh chị càng kiếm được nhiều tiền. Bên cạnh đó, nhà tư vấn tiếp tục nói, mối nguy hiểm là có thực trong thời đại của chúng ta. Nhưng ngay cả trong những thảm họa tồi tệ nhất vẫn có thể có một cơ hội cho anh chị tạo lập của cải, và là cơ hội để đất nước chúng ta tự điều chỉnh lại. Cho dù mọi thứ có tồi tệ đến thế nào, chúng ta vẫn vượt qua được và cuối cùng sẽ trở nên thịnh vượng. Được rồi, nhưng anh còn nói cả về các khoản đầu tư an toàn, như việc các trái phiếu chính phủ bị giảm giá trị. Anh nói rằng mọi người bán ra trái phiếu vì lý do nhu cầu, sợ hãi, ghen tị, và có Chúa mới biết những lý do gì nữa. Giờ chúng tôi đã hiểu rồi, xin cảm ơn anh, nhưng làm thế nào để chúng tôi tránh được các vấn đề đó? Như tôi đã nói với anh chị lúc trước rồi đấy, anh chị chỉ nên cho vay đối với những người đáng tin cậy, những người sử dụng số tiền này một cách khôn ngoan, và những người chắc chắn trả lại tiền cho anh chị. Điều này giúp tránh được phần lớn các vấn đề ngay từ đầu. Còn đối với các vấn đề khác, anh chị chỉ nên tin tưởng họ trong một khoảng thời hạn ngắn thôi. Ví dụ, thay vì việc cho vay số tiền của mình trong vòng 30 năm, anh chị chỉ cho vay trong vòng 3 năm hoặc 5 năm, hay thậm chí chỉ trong 3 tháng thôi. Kỳ hạn càng ngắn, rủi ro đối với các dao động về giá càng ít. Nếu kỳ hạn ban đầu từ 10 đến 30 năm thì được gọi là trái phiếu. Nếu kỳ hạn từ 1 đến 10 năm thì được gọi là kỳ phiếu. Bất cứ thứ gì có kỳ hạn dưới 1 năm do kho bạc Mỹ phát hành thì được gọi là hối phiếu. Thứ an toàn nhất trong số này là hối phiếu kho bạc, thứ mà lại đưa cho chúng ta trở lại các quỹ chuyên về kho bạc. Đó là thứ duy nhất mà các quỹ này đầu tư. Nhưng anh đã nói rằng mức lợi tức của chúng hiện giờ đang thấp kinh khủng mà. Đúng, nhưng anh chị muốn thứ gì hơn? Hối phiếu kho bạc với lợi tức thấp nhưng được đảm bảo, hay các khoản lỗ lớn đối với cổ phiếu phổ thông? Tất nhiên là mức lợi tức thấp rồi, nhưng chúng tôi không thể cứ quanh quẩn mãi với mức lợi tức thấp. Có cái gì có thể đẩy nó lên không? Chương 8. Tăng thâm hụt ngân sách. Paul Johnson không có ý định dành những năm tháng tiếp theo chỉ để lái tới lái lui chiếc xe điện trên sân golf ở Florida.
hay ngồi nhà theo dõi sự lên xuống của thị trường chứng khoán. Ngay lập tức, ông bắt đầu phần tiếp theo trong kế hoạch của mình, nhanh chóng thiết lập một nhóm vận động hành lang và nghiên cứu phi lợi nhuận. Đó là Ủy ban điều hành cấp cao về cải cách kế toán, có một văn phòng nhỏ ở Washington DC. Ủy ban này sẽ tập hợp các giám đốc giỏi làm người phát ngôn và kết hợp với một chuyên viên nghiên cứu nhằm khám phá ra các mánh khóe kế toán tại Mỹ. Họ có thể phơi bày các vấn đề, đưa ra các cơ sở lập luận và nêu tên các công ty làm ăn sai trái. Ông đã tuyển được một trong những hãng tin tốt nhất nước Mỹ và các kế toán viên tốt nhất được pháp lý công nhận, làm mật thám viên chuyên tìm hiểu các công ty nhằm phanh phui các vụ bê bối được che giấu. Ngoài ra, ông cũng nghĩ tới việc mời hợp tác từ một số người từng tư vấn cho các công ty về cách móp méo số liệu doanh thu. Còn ai có thể rành về việc viết lách luật hay phá luật hơn là những người từng thực hiện nó, ông giải thích như vậy. Ngay sau khi thông báo như vậy, ông bắt đầu nhận được các cú điện thoại từ những người muốn tham gia ủy ban này. Oliver Dulles, người đã bị mất việc ở một hãng tư vấn kiểm toán không lâu sau khi Johnston từ chức, là một trong số những người đầu tiên tỏ ý muốn tham gia và nhiệt tình nhất. Ông ta không quan tâm đến việc mình có thể bị cắt giảm một khoản thù lao lớn, và để chứng tỏ khả năng của mình, ông đã tiến hành thực hiện một số nghiên cứu mà ông cho rằng chúng sẽ đóng góp đáng kể cho dự án này. Dù vậy, lúc đầu Dulles vẫn có vẻ lúng túng. Tôi không chắc đây là thứ ông cần. Có thể ông sẽ nói rằng nó chẳng liên quan gì cả. Nếu vậy, chúng ta có thể quên nó đi. Nhưng thật sự thì nó là một công trình nghiên cứu rất công phu. Anh đang nói về cái quái gì vậy? Johnston nôn nóng hỏi. Hãy cho tôi biết nếu tôi đã sai nhé. Nhưng theo tôi hiểu thì mục tiêu thành lập nhóm của ông là nhằm khám phá ra tất cả các trò lừa đảo về kế toán tại Mỹ, có phải không? Vậy thì thực tế cho thấy lỗi lớn nhất về kế toán tồn tại dai dẳng là thuộc về chính quyền liên bang. Tôi từng nghe về điều đó, nhưng tôi đang nói về hệ thống kế toán ngân sách liên bang. Ông nghe này, theo Bộ Tài chính, trong năm 2000, số thặng dư liên bang là 236 đô la. Ông còn nhớ chứ? Khoản tiền lớn từ trên trời rơi xuống mà đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa đều cố gắng tranh giành nhau. Đây, còn có một cú sốc hơn. Thay vì khoản thặng dư 236 đô la, thực ra năm đó chúng ta đã có một khoản thâm hụt là 137,6 đô la. Anh có chắc về những điều đó không? Hoàn toàn chắc chắn. Và tôi sẽ đưa ra bằng chứng trong một lát nữa thôi. Tình hình trở nên tệ hơn. Năm 2001, Bộ Tài chính công bố khoản thặng dư là 127 đô la. Thử đoán xem con số thực tế là bao nhiêu? Johnston lặng thinh. Vì vậy Dulles tiếp tục. Ông hãy bình tĩnh nhé. Đó là khoản thâm hụt đáng sửng sốt, 623,8 tỷ đô la. Ông có thể tin được không? Hơn 600 tỷ đô la. Đến năm 2002 thì con số này thậm chí còn cao hơn nữa. Johnston thấy hoài nghi. Ông từng nghe thấy những người chỉ trích chính phủ và các hãng giám hộ nói về chuyện không có lửa làm sao có khói ẩn chứa phía sau hệ thống kế toán ngân sách. Nhưng ông chưa bao giờ được thấy bằng chứng rạch ròi trên giấy trắng mực đen để có thể xem xét độ chính xác của các số liệu mà chuyên gia kế toán này đưa ra. Thế bằng chứng đâu? Anh lấy các số liệu đó ở đâu ra thế? Dulles có gần 20 năm kinh nghiệm làm kế toán công. Ông ta đã phát triển các kỹ năng thống kê có kỷ luật cao từ khi theo học ngành tâm lý học hồi đại học. Ông ta không phải là người thường đưa ra những nhận xét bừa bãi mà không có bằng chứng. Vì vậy, ông ta đã chuẩn bị sẵn sàng cho câu hỏi trên. Ông có đang online không? Ông ta khẽ hỏi. Có. Vậy ông hãy nhấn vào đường link mà tôi gửi cho ông nhé. Khi giao diện trang web hiện ra, ông hãy kéo xuống đến bảng F4, vay mượn trên thị trường tín dụng, tất cả các lĩnh vực theo loại công cụ. Sau đó chọn dòng thứ 3, công trái chính phủ Mỹ. Đó là tất cả bằng chứng ông muốn thấy. Ngay tại đó, các dữ liệu được trích từ các nguồn đáng tin cậy nhất, Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ. Johnston vô cùng ngạc nhiên. Anh đùa đấy à? Ý anh là Bộ Tài chính Mỹ nói rằng chúng ta có khoản thặng dư lớn trong năm 2000 và 2001. Trong khi đó Fed lại cho rằng chúng ta bị thâm hụt lớn.
chính xác, nhưng không ai để ý đến những số liệu của Fed cả. Các số liệu này ít được công bố rộng và gần như không được nói tới. Còn các số liệu của Bộ Tài chính, các con số đã được biến báo, thì lại được đăng trên các mặt báo và được thảo luận trước Quốc hội. Ông có nhận ra tầm nghiêm trọng của vụ này không? Ông có đoán được hậu quả cuối cùng là gì không? Mối quan tâm của Johnson lên đến đỉnh điểm, nhưng ông vẫn muốn biết các kỹ xảo trong vụ này và cách thức vận hành của chúng. Để đáp lại, Dulles giải thích một loạt mánh khóe kế toán mà chính phủ thường xuyên sử dụng nhằm khiến sự thâm hụt liên bang trông khá khẩm hơn và dễ được các cử tri chấp nhận hơn. Các cách thức này giống một cách lạ kỳ các thủ đoạn mà UCBS từng áp dụng trong những năm 1990 nhằm khiến doanh thu của họ trông hấp dẫn hơn trong mắt các nhà đầu tư. Tóm lại, Dulles nói, đây là cách thức thực hiện. Trước tiên, chính phủ có một loạt các tổ chức Federal Home Loan, Freddie Mac, Sallie Mae, vân vân. Các tổ chức này do Quốc hội kiểm soát. Chúng được chính phủ Mỹ đứng ra đảm bảo, ủng hộ hoặc ít nhất là tài trợ. Và các khoản nợ của các tổ chức này được coi là công trái chính phủ. Thế nhưng, sổ sách của họ lại không được tổng hợp vào sổ sách của chính phủ để làm kế toán ngân sách. Vì vậy, đây là một nơi rất thuận tiện để quẳng cho các con số xấu vào đó. Các con số có thể gây hổ thẹn đối với rất nhiều người cả trong và ngoài Washington. Tiếp đến, ông ta tiếp tục là quỹ an sinh xã hội. Quỹ này có một khoản thặng dư cần thiết để bù đắp những thâm hụt về an sinh xã hội trong tương lai. Số tiền này thuộc về 45 triệu người đã và sắp nghỉ hưu. Nó chẳng liên quan chút gì tới những hoạt động của chính phủ cả. Vậy mà họ lại cộng cả phần thặng dư này vào ngân sách liên bang để bù đắp phần thâm hụt. Trong giây lát, ý nghĩ của Johnson chợt phiêu du tới một địa điểm và thời gian khác. Thế rồi ông quay trở lại với thực tại cùng một câu hỏi mới. Đó là các con số của Bộ Tài chính. Nhưng anh lại nói rằng Fed lại có các con số khác xa. Vậy Fed tính thế nào mà ra khoản thâm hụt? Các con số của Fed thể hiện trên số tiền chính phủ và các tổ chức của chính phủ thật sự vay mượn trong số tiền mới hàng năm, mức trên và vượt quá số tiền hoàn lại nợ cũ. Năm 2000, họ đã vay số tiền là 137,6 tỷ đô la mà tôi vừa nói với ông. Năm 2001, họ vay 623,8 tỷ đô la. Năm 2002, chỉ trong quý 1, họ vay 731,8 tỷ đô la với lãi suất bằng lãi suất năm, và trong quý 2 thì vay số tiền đáng sửng sốt là 948,4 tỷ đô la. Thế tất cả các khoản tiền đó đã đi đâu? Tôi có thể chắc chắn với ông rằng số tiền đó không bị cất giấu đi đâu hết. Họ vay số tiền này chỉ nhằm một mục đích duy nhất mà thôi. Đó là để bù đắp thâm hụt. Đó là lý do tại sao tôi nói các con số này là khoản thâm hụt thật, ông bạn của tôi ạ. Chứ không phải là các con số gian lận mà ông nghe từ các thảo luận quốc hội hoặc được đăng trên báo chí đâu. Johnston từng nghe về các thủ đoạn này trước đây, nhưng ông chưa bao giờ nhận ra được con số này lại lớn đến mức khó tin như vậy. Lại Chúa tôi, ông thầm nghĩ, chỉ trong quý 2 năm 2002, chính phủ đã vay một số tiền mới với lãi suất bằng lãi suất năm tới gần 1.000 tỷ đô la. Con số này lớn hơn rất nhiều so với con số thâm hụt ngân sách chính thức, không thể nào tưởng tượng nổi. Cho đến tận lúc này, ông mới nhận thấy sự giống nhau kỳ lạ giữa các mánh khóe của chính phủ và các thủ đoạn mà ông đã biết rõ từ kinh nghiệm với UCBS. Việc không bao gồm các tổ chức của chính phủ trong ngân sách nghe giống như trò lừa đảo với công ty con mà UCBS từng sử dụng để che giấu các khoản lỗ và nợ. Các thủ thuật mà chính phủ áp dụng với Quỹ an sinh xã hội Mỹ có vẻ giống hệt với cách thức mà UCBS đã thực hiện với Quỹ lương hưu. Đối với người dân, mối đe dọa là rất lớn. Các quỹ an sinh xã hội có thể bị cạn kiệt. Khoản vay khổng lồ của chính phủ sẽ làm tăng chi phí của tiền tệ dưới hình thức tỷ lệ lãi suất cao hơn. Tỷ lệ lãi suất cho vay thế chấp có thể tăng lên khi người dân Mỹ có ít khả năng chi trả nhất. Các nhà đầu tư trái phiếu có thể mất tất cả. Ông cố gắng giữ bình tĩnh như không thể. Ông thì ngồi đây. Hồng mong có một số tổ chức của chính phủ như SEC và IRS
ủng hộ nỗ lực của mình vì một khối doanh nghiệp Mỹ có trách nhiệm và trong sạch hơn. Còn họ thì ở đó áp dụng các mánh khóe kế toán, giết chết, phá hoại hoàn toàn bất kỳ sự tín nhiệm nào họ có nhằm đem lại sự lành mạnh cho khối tư nhân. Giờ thì Johnston có thể đoán được các giám đốc sẽ nói gì rồi. Họ sẽ nói, này, ngay cả chính phủ cũng đang làm những việc như vậy. Vậy thì tại sao chúng ta lại không thể? Mặt khác, nếu chôn vùi và lờ đi vụ này, thì ông không bao giờ có thể sống thật với mình. Ông quyết định tuyển Dulles vào dự án này và tiến bước. 2 ngày sau, với một chút băn khoăn và lo lắng, Ủy ban cho phát hành một thông cáo báo chí không mang chút thông tin giật gân hay cường điệu nào cả. Mặc dù vậy, họ vẫn cảm thấy tiêu đề chính phủ biến khoản thâm hụt thành khoản tiền 500 tỷ đô la sẽ chắc chắn được đăng lên trang nhất các báo. Sáng ngày tiếp theo, Johnston đi vào văn phòng của thư ký báo chí mới của ông và hỏi, tình hình phản ứng ra sao rồi? Tích cực chứ? Không à? Đừng nói với tôi là tiêu cực đấy. Hừ, đừng để tôi phải hồi hộp thế chứ. Họ nói những gì? Không gì hết, thưa ông. Không gì hết, nghĩa là thế nào? Thưa ông, ý tôi là chúng ta chẳng làm họ suy chuyển gì hết cả. Không hề có chút phản ứng nào. Giới báo chí nói chung dường như không hiểu được vấn đề. Còn giới báo chí tài chính thì có hiểu vấn đề, nhưng họ lại có vẻ chẳng quan tâm. Sáng nay có một phóng viên về thị trường tài chính gọi đến hỏi tôi về một số vấn đề cũ của UCBS, và anh ta nói rằng chẳng đáng là vấn đề gì cả. Anh ta còn nói, kể cả là chính phủ gian lận thì đã sao nào? Có tin gì mới khác không? Ngoài ra anh ta còn nói, những vấn đề đó gần như chưa bao giờ có ảnh hưởng lớn đến thị trường trái phiếu. Vậy thì tại sao lại phải lo lắng? Anh ta nói rằng đó là những tin cũ rồi, và có ý cho rằng thông cáo báo chí của chúng ta là ngờ nghệch. Thái độ chung ở bên ngoài cũng gần như vậy. Johnston sững sờ cả người. Tại sao lại như vậy được? Ông nghĩ, trước đây, lúc ông tự thú nhận các gian lận kế toán mà công ty ông đã áp dụng, tin này đã làm xôn xao cả phố Wall. Thế mà khi có ai đó cố gắng phơi bày các thủ đoạn cực kỳ gian trá của Washington, thì tin này cứ như rót vào tai kẻ điếc vậy. Trong vài tuần tiếp sau, ông luôn bị ám ảnh với thắc mắc này. Ông cử các nhân viên của mình tới gặp các nhà kinh tế học và trò chuyện về các chu kỳ kinh tế. Đồng thời, ông còn cử họ tới gặp các nhà buôn bán trái phiếu trên phố Wall để nói chuyện về các trái phiếu chính phủ. Từng bước một như thế, họ đã vẽ lên một bức tranh mà sau đó Dulles đã tô điểm thêm cho Johnston trong cuộc trao đổi tiếp theo. Trước tiên, Dulles nói, chúng ta hãy cùng khẳng định lại, chúng ta đang đi đúng hướng. Các mánh khóe kế toán mà Washington đang áp dụng thật sự tồi tệ hơn rất nhiều so với những gì các công ty trên phố Main hay phố Wall từng áp dụng. Tệ hơn, tại sao lại tệ hơn? Chuyên gia kế toán lấy ra tập giấy màu vàng từ trong ngăn kéo bàn và đặt lên bàn. Theo thói quen, ông ta vạch ra 4 gạch đầu dòng trên tập giấy. Tôi nghĩ chúng ta tệ hơn vì 4 lý do. Ông ta nói vậy sau khi ngừng lại 15 giây. Lý do thứ nhất, sự lừa dối tại Washington rõ ràng là có phạm vi lớn hơn rất nhiều. Đấy, hãy xem liệu chúng ta kiếm thêm được bao nhiêu lợi nhuận từ trò gian lận với các công ty con, 1 tỷ đô la, hay đỉnh điểm là 1,5 tỷ đô la. Thế mà các mánh khóe của Bộ Tài chính với các tổ chức chính phủ và Quỹ An sinh xã hội đã tạo ra gần 2.000 tỷ đô la chỉ tính từ năm 2000. Và quỹ lương hưu của chúng ta có bao nhiêu lao động? Nhiều nhất là 40.000 người. Thế mà những trò lừa đảo của chính phủ với Quỹ An sinh xã hội lại có thể cắt giảm lương hưu của 45 triệu công dân. Lý do thứ hai, ông ta tiếp tục nói, đó không chỉ là các con số lừa đảo mà là tiền thật. Ông còn nhớ cuộc họp đầu tiên của chúng ta cách đây vài năm không? Ông còn nhớ tôi đã giải thích với ông như thế nào về việc chúng ta thật sự không hề ăn chặn quỹ lương hưu không? Anh hãy nhắc lại đi, Johnston nói. Chúng ta không thật sự rút tiền ra khỏi quỹ lương hưu. Chúng ta chỉ hoán đổi các con số trong cách tính toán thôi. À, giờ thì tôi nhớ ra rồi. Vâng, ông biết không? Chính phủ thì lại thật sự ăn chặn các quỹ an sinh xã hội đấy.
Họ lấy số tiền mặt mà đáng lẽ phải được dành cho việc chi trả an sinh xã hội trong tương lai, thuộc về hàng chục triệu công dân, để tiêu. Trán Johnston lại bắt đầu giật giật. Ông có thể cảm nhận được huyết áp của mình tăng lên khi Dulles tiếp tục nói. Lý do thứ ba, ông đã bao giờ tự hỏi tại sao chính phủ lại để công ty chúng ta và các công ty lớn khác tự do tung hoành trong những năm 1990 mà không hề đưa ra bất kỳ một cảnh báo nào không? Ông có bao giờ thắc mắc tại sao Fed lại đột ngột ngừng việc cảnh báo về sự gia tăng bất hợp lý và bắt đầu khuyến khích sự bùng nổ công nghệ không? Không, tại sao vậy? Bởi chính phủ cũng nằm trong số đó và họ không muốn làm bất kỳ điều gì ảnh hưởng đến kế hoạch đó cả. Đừng bao giờ quên rằng người thu thuế luôn là đối tác thầm lặng và hiện hữu đằng sau mỗi công ty tại Mỹ. Khi các công ty làm ra nhiều tiền hơn, chính phủ cũng thu được nhiều thuế hơn. Đừng bao giờ quên rằng chính phủ cũng là đối tác thầm lặng của những công ty thổi phồng lợi nhuận chịu thuế của mình. Các công ty càng thổi phồng con số này thì càng phải nộp nhiều tiền thuế hơn cho chính phủ. Kết quả là trong khi khối doanh nghiệp Mỹ tận hưởng sự bùng nổ lợi nhuận trong những năm 1990, thì Bộ Tài chính Mỹ cũng đạt được sự bùng nổ doanh thu thuế. Chỉ riêng về thuế thu nhập doanh nghiệp, kho bạc đã thu được 204 tỷ đô la trong năm 1998, 213 tỷ đô la trong năm 1999 và 224 tỷ đô la trong năm 2000. Bất chấp thực tế là nhiều công ty đã tìm ra các phương cách mới để trốn thuế. Tất nhiên chúng đều hoàn toàn hợp pháp. Tất nhiên rồi. Đó đúng là của trời cho rơi xuống kho bạc, một khoản trời cho lớn chưa từng có trong tiền lệ. Nó giống như ngồi dưới một cái cây tiền. Chỉ cần rung nhẹ cây là tất cả số tiền sẽ rơi ào ào xuống túi của bạn vậy. Hãy nghĩ về điều đó mà xem. Nếu ông đang quản lý dòng tiền của chính phủ trong môi trường như vậy, liệu ông có còn bận tâm tới chuyện sự bùng nổ đó có thể sẽ không tiếp diễn mãi không? Liệu ông có dành ra chút tiền dự phòng khi gặp khó khăn không? Thật không may, họ đã làm điều ngược lại hoàn toàn. Tại sao lại như vậy? Tất nhiên, họ đã nghe theo các nhà kinh tế học của chính phủ. Những người này nói với họ rằng bản nhạc sẽ không bao giờ dứt và bữa tiệc sẽ không bao giờ tàn. Dulles ngừng lại và nhấp một ngụm nước để lấy hơi. Nhưng Johnston lại hào hứng hẳn lên. Anh nói rằng có 4 lý do để cho rằng thâm hụt ngân sách liên bang còn nguy hiểm hơn cả tai họa từ khối tư nhân. Vậy lý do thứ tư là gì? Lý do thứ tư liên quan trực tiếp đến việc chúng ta đã không nhận được phản hồi nào từ khi phát hành thông cáo báo chí về ngân sách cách đây vài tuần. Tôi chưa hiểu. Tôi đang nói về thực tế là thế giới hoàn toàn lờ nó đi. Để tôi giải thích rõ. Hồi ông thú nhận những vấn đề ở UCBS, các nhà đầu tư đã ngay lập tức phản ứng đúng không? Điều đó có nghĩa là họ đã nhận được thông điệp. Họ hiểu được thông điệp đó. Bất kỳ ai không ưa sự thật đó đều bán cổ phiếu của mình đi, và đó là hành động có lý. Và hành động đó kết thúc vụ việc. Kể từ đó cổ phiếu lại ổn định dần. Còn trong trường hợp này thì lại không phải như vậy. Sự thật chưa được nhận thấy. Chính phủ và người dân vẫn đang sống trong một mớ những điều dối trá. Đúng vậy, nhưng ông không thấy sao? Tâm lý bong bóng lại xuất hiện ở khắp nơi. Trở lại hồi những năm 1990, nếu ông nêu ra những vấn đề về kế toán hoặc sự thổi phồng doanh thu tại các công ty lớn của Mỹ, thì người ta sẽ ngay lập tức tống cổ ông. Hoặc tệ hơn, họ sẽ lờ ông đi. Đó là bong bóng thị trường cổ phiếu. Giờ đây, cái chúng ta có là một loại bong bóng khác, một loại bong bóng thậm chí còn nguy hiểm hơn nhiều. Đó là bong bóng thị trường trái phiếu. Nếu ông cho rằng sự suy thoái trên thị trường cổ phiếu đã là tồi tệ, thì hãy xem sự suy thoái trên thị trường trái phiếu là như thế nào. Và hãy nhớ rằng, khi trái phiếu suy thoái, tỷ lệ lãi suất và tỷ lệ cho vay, thế chấp sẽ tăng lên. Do vậy, hãy nghĩ xem điều đó có thể khiến các gia đình Mỹ ngập trong nợ nần thế nào.